dòng đời cuộn chảy, con người ta gặp biết bao khuôn mặt, nghe biết bao lời nói, trao biết bao nụ cười. Nhưng rồi có khi chính những nụ cười ấy lại giấu sau nó một lưỡi dao mảnh. Có khi người ta từng nghĩ là tri kỷ lại là người đầu tiên khiến tim mình rớm máu. Và rồi ta bỗng tự hỏi, vì sao con người ngày nay càng nhiều mà lòng tin lại càng ít? Vì sao ánh mắt thân quen hôm qua nay bỗng xa xăm đến lạ? Cổ nhân nói, biết người dễ, hiểu người khó, giữ được lòng mình giữa người lại càng khó hơn. Phật dạy rằng tâm con người như mặt hồ sâu, gió nhẹ cũng lay, mà một hòn sỏi rơi xuống có thể làm dậy cả lớp bùn dưới đây. Hiểu người không phải để nghi ngờ, mà để giữ cho tâm mình không vướng bận giữa những sóng gió cuộc đời. Ngày xưa, Khổng Tử có người học trò tên Tử Lộ, rất thông minh, nhưng nóng nảy và dễ tin người. Một lần, có kẻ đến xin giúp đỡ. Tử Lộ thấy họ khổ liền đem hết của cải ra cho. Vài ngày sau, người ấy quay lại, giả vờ than khổ thêm lần nữa. Khổng Tử chỉ nhẹ nhàng nói, ngươi có lòng thương, đó là thiện. Nhưng nếu lòng thiện không có trí, thì sẽ thành điều hại. Câu nói ấy tưởng đơn giản, mà là chìa khóa mở cửa tâm thức của biết bao thế hệ sau. Bởi lẽ, thấy người không chỉ bằng mắt, hiểu người không chỉ bằng tai, mà phải bằng tâm đã lắng xuống. Tâm càng tĩnh, trí càng sáng. Càng muốn nhìn thấu người khác, càng phải học cách nhìn lại chính mình. Trong đời, có 3 việc không nên vội: nói lời tin, hứa điều thương, và đặt lòng tin vào người chưa rõ tâm. Bởi nhìn người không phải là kỹ năng, mà là tuệ giác. Tuệ giác được sinh ra từ trải nghiệm, từ thương tổn, từ chính những lần ta ngã giữa lòng người mà vẫn đứng dậy được với lòng không oán hận. Khi Đức Phật còn tại thế, có người đến hỏi, thưa Thế Tôn, làm sao con biết ai là người tốt thật lòng? Ngài mỉm cười, nhìn xuống mặt đất rồi nói, hãy nhìn dấu chân họ đi qua. Người tốt không để lại vết thương, chỉ để lại hạt giống an lành cho những ai từng chạm vào cuộc đời họ. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng để có thể nhận ra dấu chân ấy, ta cần học cách quan sát bằng lòng trầm tĩnh, không vội vàng kết luận, không để thành kiến che mờ ánh sáng trong tâm. Bởi thế gian này vốn đầy sắc tướng. Người khôn nói ít, người gian nói nhiều. Người hiền lặng lẽ làm, người giả lại thường khoe. Nếu ta không đủ tĩnh, dễ bị cuốn theo những ảo ảnh được tạo nên bởi sự khéo léo của miệng lưỡi và vẻ bề ngoài. Thế nên cổ nhân mới để lại cho đời 10 cách nhìn người, là 10 tấm gương soi lòng. Nhưng 10 cách ấy không để ta xét người khác, mà để ta học cách nhận diện bản chất thiện ác và chân giả, rồi trở lại soi chính mình, để không vô tình trở thành điều mà mình từng sợ. Trong mỗi bài học ấy là một tầng sâu của trí tuệ. Có những người phải nhìn cách họ đối xử với kẻ yếu hơn, mình mới thấy được lòng họ ra sao. Có những người chỉ khi mất đi lợi lộc mới lộ rõ thật tâm. Có người nói đạo lý rất hay, nhưng không sống nổi một ngày với lòng chân thật. Và cũng có người trong bình dị, ít lời, nhưng chỉ một cử chỉ nhỏ của họ lại làm ấm cả trái tim ta. Nhìn người nếu chỉ để tránh bị tổn thương thì chưa đủ. Nhìn người để học cách thương họ bằng trí tuệ mới là con đường của người biết đạo. Vì vậy, hôm nay, trong giờ phút này, ta cùng ngồi lại để lắng nghe những lời dạy của cổ nhân và nhìn chúng bằng ánh sáng Phật Pháp, chứ không phải để soi người, mà để soi tâm. Để khi đi giữa thế gian, dù gặp giả trá hay chân thành, ta vẫn giữ được một nụ cười bình thản, một tâm an không gợn sóng. Sau đây mời bạn lắng nghe 10 cách nhìn thấu lòng dạ của một người không sai một ly, do kênh Cổ Nhân Xưa đăng tải. Một là, trong đời sống có một phép thử rất đơn giản nhưng lại thấu tận tâm can của con người. Đó là cách họ đối xử với những người yếu hơn mình. Không cần nhìn những lúc họ thành công, không cần nghe họ nói lời đạo đức, chỉ cần nhìn cách họ đối đãi với kẻ thấp kém, ta sẽ biết ngay lòng họ ra sao. Bởi ở nơi quyền lực và ưu thế, con người dễ để lộ bản chất nhất. Người có tâm thiện không bao giờ hạ mình xuống để chà đạp kẻ yếu. Họ hiểu rằng giữa dòng đời, ai cũng đang gánh một gánh nặng vô hình, ai cũng có khổ riêng, chẳng ai hoàn hảo để xứng đáng bị khinh chê. Người có trí biết rằng hôm nay mình may mắn hơn người là do nhân duyên, chứ không phải vì mình hơn ai. Và người có đức thì dùng sự may mắn ấy để che chở,
chứ không để chứng tỏ. Trong kinh Phật có câu: tâm đại bi khởi lên khi ta thấy được khổ của người khác như khổ của chính mình. Nghĩa là lòng từ không sinh ra từ thương hại, mà từ sự đồng cảm sâu sắc. Khi ta thấy người khác ngã, thay vì cười, ta biết cúi xuống đỡ. Khi thấy người khác lầm lội, thay vì phán xét, ta biết rằng chính ta cũng từng như thế. Cái thấy ấy là trí tuệ, không phải cảm xúc. Có người hỏi, làm sao để biết một người có đạo đức thật hay không? Câu trả lời không nằm trong những gì họ nói, mà trong cách họ đối xử với những ai không thể đáp lại họ điều gì. Một người có thể lễ phép với người giàu, tôn trọng kẻ có quyền, nhưng lại gắt gỏng với người phục vụ, coi thường người ăn xin, thì lòng họ chưa thật sự sáng. Ngược lại, có người nói năng bình dị, nhưng khi thấy ai yếu thế, liền sẵn lòng giúp đỡ, không cầu báo đáp. Ấy chính là người mang tâm Bồ Tát trong đời thường. Trong những năm Đức Phật còn tại thế, có một câu chuyện nhỏ như giọt nước trong vắt mà thầy trò thường kể lại cho nhau nghe. Một lần, có vị trưởng giả giàu có đến gặp Phật, hỏi rằng: con cúng dường nhiều, bố thí nhiều, sao vẫn không thấy an lạc trong tâm? Đức Phật nhìn ông, rồi chỉ ra ngoài sân, nơi có một con chó gầy đang bị người hầu xua đuổi. Ngài nói, khi ông bố thí, ông cho bằng của cải, nhưng khi nhìn con chó ấy, ông lại khởi tâm khinh. Đó là vì ông chưa thật sự cho bằng tình thương. Bố thí mà không có từ bi thì chỉ là trao vật, không phải trao tâm. Khi tâm còn phân biệt kẻ đáng thương và kẻ đáng khinh thì phước chưa thể sinh, vì lòng vẫn còn ngã. Câu chuyện ấy đơn giản mà thấm. Nó dạy ta rằng lòng từ bi không phải chỉ khi ta giúp người trong lúc thuận, mà là thái độ ta giữ được trong mọi hoàn cảnh. Khi ta ở vị trí cao, lòng từ dễ mất. Khi ta có quyền, cái tôi dễ lớn. Cho nên cổ nhân dạy, ai càng quyền lực mà vẫn giữ được lòng khiêm cung, ấy là người có đạo. Bởi đạo ở đây không phải là hình thức, mà là sự tự tại của tâm không bị quyền thế làm mờ. Có những người khi nghèo thì dễ thương, mà khi giàu thì đổi tính. Có những người khi còn nhỏ biết lễ phép, khi lớn lên thành đạt thì khinh người. Cái thay đổi ấy không phải do thời thế, mà do tâm họ chưa thật sự trưởng thành. Người có trí biết rằng của cải và địa vị chỉ là tạm thời. Hôm nay ta cao, ngày mai có thể thấp. Hôm nay ta mạnh, ngày mai có thể yếu. Vì đời vốn vô thường, chẳng ai giữ mãi được quyền năng trong tay. Một bậc hiền nhân xưa từng nói, muốn biết nhân phẩm của một người, hãy đưa cho họ sức mạnh và xem họ dùng nó ra sao. Nếu họ dùng sức mạnh ấy để giúp người, họ là người có tâm Phật. Nếu họ dùng sức mạnh ấy để áp chế, họ là người đang bị nghiệp dẫn. Sức mạnh không khiến người ta lớn, mà chỉ làm rõ bản chất thật của họ. Trong tu tập cũng vậy. Có người tụng kinh niệm Phật, ăn chay, ngồi thiền, nhưng vẫn mắng người làm, vẫn xem thường người nghèo. Đó là tu hình, chứ chưa tu tâm. Phật không nhìn áo cà sa hay lời tụng, Ngài nhìn cách ta sống mỗi ngày. Nếu trong đời sống hàng ngày ta biết dịu lại khi ai đó vụng về, biết mỉm cười khi người khác sai, biết lắng nghe thay vì phán xét, thì ta đã đang tu rồi. Tu không ở chùa, mà ở giữa chợ đời. Một lần, có vị sa di trẻ hỏi thầy mình rằng: thưa thầy, thế nào là người có đạo hạnh? Thầy mỉm cười, không đáp, chỉ bước ra ngoài hiên, nơi có một con chim sẻ nhỏ đang rung trong gió lạnh. Thầy nhặt ít hạt gạo, nhẹ nhàng đặt xuống trước mặt nó, rồi quay lại bảo: con thấy không, đạo hạnh không ở những lời to lớn, mà ở chỗ ta có còn thấy được nỗi run rẩy của sinh linh khác hay không. Khi ta nhìn thấy nỗi sợ của người yếu thế, lòng thương liền sinh. Khi lòng thương sinh, sân hận tự tan. Vì thế, người có lòng đại bi thì không thể ác, người có trí tuệ thì không thể kiêu. Từ bi và trí tuệ là hai cánh của cùng một con chim. Một cánh là thương, một cánh là hiểu. Thiếu một, chim không bay được. Nhưng giữa cuộc đời đầy bon chen, lòng người dần bị che phủ bởi ích kỷ. Ta chỉ muốn được hơn, muốn được trọng, muốn người khác công nhận. Rồi khi có chút quyền, ta tưởng mình là người có giá trị. Nhưng quyền không làm nên nhân cách. Nhân cách được tạo nên từ cách ta đối xử với người yếu hơn. Cái gốc của người tu hay người đời đều nằm ở chỗ có biết khiêm hạ hay không. Người khiêm hạ giống như dòng nước,
Nước luôn chảy xuống thấp, nhưng lại là thứ nuôi sống muôn loài. Còn kẻ kiêu ngạo như hòn đá, tưởng cao mà khô cứng, chẳng ai đến gần. Phật dạy, kẻ nào càng ngã mạn, càng xa con đường giác ngộ. Vì kiêu mạn là gốc của vô minh, còn khiêm hạ là cửa ngõ của trí tuệ. Cho nên, khi ta gặp một người, đừng vội nhìn họ khi họ đang được tôn vinh. Hãy nhìn họ khi họ có thể đối xử với kẻ thấp kém hơn mà không cần giả vờ. Một người có thể che giấu tính cách trước người trên, nhưng không thể giấu cách họ đối xử với người dưới. Sự khiêm cung là dấu hiệu của tâm sáng, còn sự khinh thường là dấu hiệu của tâm u tối. Một người có quyền mà vẫn biết cúi đầu, ấy là người đã học được bài học lớn nhất của đời. Quyền lực không phải để thống trị, mà để phụng sự. Bởi người có quyền mà thiếu lòng từ, sớm muộn cũng tự tạo nghiệp. Nghiệp ấy không đến ngay, nhưng sẽ trổ hoa trong những năm tháng sau, khi cô đơn và hối hận gõ cửa. Ngược lại, người biết dùng quyền để giúp, để nâng, để chia sẻ, thì phước đức theo họ như bóng theo hình. Có câu nói xưa, người có đức không cần cao giọng, người có tâm không cần chứng minh. Họ im lặng mà người khác vẫn cảm nhận được, bởi ánh sáng thật không ồn ào. Một lời nói nhẹ cũng đủ khiến người khác ấm lòng. Một ánh mắt bao dung cũng đủ khiến người khác muốn sửa mình. Chúng ta ai cũng từng có lúc mạnh, cũng từng có lúc yếu. Khi mạnh, hãy nhớ đến lúc yếu. Khi thấy ai lầm, hãy nhớ mình cũng từng sai. Khi nhìn ai khổ, hãy nhớ ta cũng từng cầu xin một chút thương. Nhớ như thế, tâm ta mềm lại, lòng ta mở ra, và cái nhìn về người khác trở nên hiền hơn, sáng hơn. Cổ nhân dạy, đối xử với người thấp hơn như đối xử với người trên, nói với người dưới như nói với người ngang hàng. Ấy là gốc của nhân đức. Một người làm được điều đó, dù không đọc kinh, cũng đã sống đúng tinh thần Phật Pháp. Vì Phật dạy, tất cả chúng sinh đều có Phật tánh. Khi ta khinh ai, là ta đã quên mất Phật trong họ, và cũng đánh mất Phật trong chính mình. Cho nên, nhìn cách một người đối xử với kẻ yếu, ta không chỉ thấy nhân phẩm họ, mà còn thấy được trình độ tu tập của họ. Người hiểu đạo thật sự không tìm cách hơn thua, mà tìm cách làm cho người khác bớt khổ. Người như thế, đi đến đâu cũng gieo được hoa sen giữa bùn. Nếu trong một ngày, ta chỉ cần làm một việc nhỏ cho ai đó yếu thế hơn mình, như một lời an ủi, một sự lắng nghe, một nụ cười, hay chỉ đơn giản là không khiến họ thêm khổ, thì ta đã hành đạo rồi. Bởi đạo không xa, đạo nằm ngay trong từng hành động, từng hơi thở, từng ý nghĩ có từ tâm. Khi ta hiểu được điều ấy, ta sẽ thấy mọi mối quan hệ trong đời trở nên nhẹ nhàng hơn. Không cần phân biệt sang hèn, cao thấp, bởi tất cả chúng ta đều đang đi trên cùng một con đường. Con đường học cách hiểu và học cách thương. Và người thật sự mạnh không phải là người khiến người khác sợ, mà là người khiến người khác được bình an khi ở cạnh mình. Nếu mỗi người đều học được cách đối xử tử tế với kẻ yếu, thế gian này sẽ bớt đi rất nhiều đau khổ. Bởi lòng thiện, khi được gieo từ người mạnh, sẽ lan tỏa như ánh bình minh chiếu vào nơi tăm tối. Còn lòng ác, khi được dung túng bởi quyền lực, sẽ khiến muôn người khổ lụy. Hãy tập nhìn người như Phật nhìn, không phải để phán xét, mà để thấu hiểu. Không phải để tìm lỗi, mà để thấy khổ. Khi thấy được nỗi khổ của người khác, tự nhiên ta sẽ nhẹ tay, nhẹ lời, nhẹ cả tâm. Và khi ấy, lòng từ khởi lên, trí tuệ cũng mở ra. Một người biết thương người yếu hơn là người đã bắt đầu bước vào con đường của Bồ Tát. Vì Bồ Tát không ở trên mây, mà ở giữa đời, trong từng ánh mắt, trong từng bàn tay biết nâng đỡ. Giữa nhân gian, người có đạo không phải là người biết nhiều kinh, mà là người biết dừng lại khi thấy ai đó khổ, biết cúi đầu, biết lắng nghe, biết không nói lời làm người khác đau. Đó là biểu hiện cao nhất của lòng từ. Và khi ta sống được như thế, ta không chỉ nhìn thấu lòng người, mà còn nhìn thấy chính mình trong họ. Khi ấy, ta không cần đoán ai tốt, ai xấu nữa, vì lòng đã đủ sáng để không bị điều gì làm cho tổn thương. Tâm thiện như hương hoa, tự nó lan ra mà không cần phô bày. Người có tâm ấy, dù đi giữa đời, cũng vẫn khiến người khác cảm nhận được hơi ấm an lành. Và đó chính là người có đạo thật sự. Hai, có một điều rất lạ trong đời sống này, là con người thường chỉ lộ rõ lòng mình,
không phải khi họ được ban phát, mà khi họ bị tước mất. Khi ai đó đang ở trong cảnh sung túc, trong tay đầy đủ, lời nói và hành động thường êm ái, nhẹ nhàng. Nhưng khi cơn gió nghịch thổi đến, khi lợi lộc bị lấy đi, khi lòng tham không được thỏa mãn, thì bộ mặt thật của tâm hồn mới dần hé lộ. Đức Phật từng dạy, tâm người ví như mặt hồ, lúc bình yên, nước phẳng lặng, soi chiếu trăng sao. Nhưng chỉ cần một cơn gió lợi danh thổi qua, đáy hồ đục ngầu, hình bóng chân thật không còn thấy nữa. Lòng người ta như một tấm gương, nhưng không phải ai cũng trong suốt để phản chiếu được thiện tâm. Nhiều khi chỉ một chút lợi lộc cũng đủ khiến con người thay hình đổi dạng. Có người chỉ vì một món lợi nhỏ mà sẵn sàng phản bội bạn bè, dối gạt người thân, thậm chí làm tổn thương người từng giúp đỡ mình. Lại có người dù trước mắt là vàng bạc chất đầy, vẫn lặng lẽ quay lưng, bởi họ hiểu rằng không có lợi nào lớn bằng giữ được lòng nhân. Người xưa từng nói, thử một con người không cần rượu, chỉ cần mất đi lợi lộc. Câu ấy nghe tưởng đơn giản, nhưng là kết tinh của bao kinh nghiệm nhân sinh. Khi một người không còn được lợi, ta mới thấy họ có còn giữ được nhân hay không. Người chỉ sống vì lợi thì khi hết lợi sẽ đổi màu như lá úa. Còn người có đức khi mất lợi vẫn bình thản như cành tùng trước gió, vì họ hiểu rằng mọi thứ trong đời này chỉ là tạm mượn. Cái gì là của mình thì không mất, cái gì mất đi thì vốn chẳng phải của mình. Đức Phật dạy, người tham không bao giờ biết đủ, nên khổ mãi không thôi. Người biết buông mới thật sự tự do. Hãy thử để ý, khi một người gặp cảnh thuận, họ cười, họ nói, họ rộng rãi. Nhưng khi việc không như ý, ta sẽ thấy họ lộ ra sự bực dọc, toan tính, đôi khi còn đổ lỗi cho người khác. Chính trong khoảnh khắc đó, ta nhìn thấy rõ bản chất của tâm. Có người từng là bạn thân thiết, khi không còn lợi ích liền quay lưng lạnh nhạt. Có người từng hứa trăm điều, nhưng khi ta chẳng còn gì để họ nhận, lời hứa tan như khói mây. Thế mới biết, lòng người không đo bằng miệng nói, mà đo bằng thái độ khi mất lợi. Người có tâm thiện, khi không được lợi vẫn giữ lòng an nhiên. Họ không vội trách đời, không oán người. Họ hiểu, mất lợi là cơ hội để soi tâm, là bài học của vô thường. Giống như đóa sen trong bùn, không hề sợ dơ, mà lấy bùn làm chất liệu để nở hoa. Người tu tâm cũng vậy, khi mất lợi mà vẫn giữ được thiện niệm, thì công đức ấy lớn hơn muôn lần những lời tụng niệm suông. Trong kinh, Phật từng kể về một thương nhân giàu có. Ông ta thường bố thí cho dân nghèo, ai cũng ca ngợi là người thiện lành. Nhưng một ngày, của cải bị mất hết do hỏa hoạn. Khi ấy, ông ta trở nên giận dữ, than trách trời đất, mắng nhiếc cả những người từng được ông giúp đỡ. Đức Phật đến gần, mỉm cười nói rằng, khi ông bố thí vì muốn người khác vui, đó là thiện. Nhưng khi ông bố thí để mong được danh, được phước, đó chỉ là lợi. Lợi mất thì tâm sân nổi. Người thật tu, cho đi mà không thấy mình cho, mất đi mà không thấy mình mất. Từ đó, vị thương nhân ấy ngộ ra, bắt đầu sống giản dị và tâm an dần như nước trong. Chúng ta sống giữa đời, mỗi ngày đều bị thử thách bởi chữ lợi. Có khi là lợi tiền bạc, có khi là lợi danh tiếng, có khi chỉ là lợi trong một lời khen hay một vị trí nhỏ nhoi. Khi ta quá chấp vào lợi thì tâm sẽ hẹp lại, giống như người cầm chặt nắm cát trong tay, càng siết cát càng rơi. Chỉ khi buông ra, bàn tay mới nhẹ, lòng mới rộng. Kẻ tham lợi chẳng khác gì người khát nước uống nhầm nước mặn, càng uống càng khát, càng đắm càng khổ. Trong khi đó, người có trí luôn biết giữ tâm bình. Họ không để mình bị cuốn theo được mất hơn thua. Họ nhìn lợi như nhìn bóng mây ngang đỉnh núi thấy, nhưng không nắm, chỉ mỉm cười mà thôi. Vì họ hiểu, nếu tâm chạy theo lợi, sẽ không còn chỗ cho thiện lành trú ngụ. Còn khi tâm hướng về nhân, thì phước tự khởi sinh, như ánh nắng sưởi ấm cánh đồng sau cơn mưa. Cổ nhân có câu, người biết đủ là người giàu, không phải vì họ có nhiều, mà vì họ không còn bị lợi dẫn dắt. Biết đủ không có nghĩa là từ bỏ phấn đấu, mà là phấn đấu trong chánh niệm, làm mà không chấp vào kết quả. Người như thế, dù mất lợi vẫn an nhiên, vì họ biết rằng tất cả chỉ là duyên hợp duyên tan. Có duyên thì đến, hết duyên thì đi, chẳng có gì phải giữ.
Nếu ai đó phản ứng dữ dội khi mất lợi, đó là dấu hiệu của tâm chưa tịnh. Người như thế thường sống trong bất áp, vì luôn sợ mất, sợ thua, sợ người khác hơn mình. Ngược lại, người đã hiểu đạo sẽ thấy mất lợi cũng là một ơn. Vì khi mất, ta học được cách nhìn lại mình, thấy rõ tâm còn dính mắc ở đâu, và từ đó buông thêm một phần chấp. Mỗi lần buông là một lần giải thoát. Người sống có đức không đặt lợi lên đầu, họ đặt chữ nhân lên trước. Bởi họ biết lợi có thể khiến người ta giàu, nhưng chỉ nhân mới khiến người ta an. Lợi làm ta được nhiều trong nhất thời, nhưng nhân mới làm ta vững lâu dài. Người có nhân, dù nghèo, cũng được người thương mến. Người chỉ có lợi, dù giàu, cũng cô độc giữa đời. Vậy nên, muốn nhìn thấu lòng người, đừng xem họ lúc thịnh, mà hãy xem họ khi thiệt. Khi họ mất lợi mà vẫn giữ lòng hiền, ta có thể tin. Khi họ hết tiền mà vẫn giữ lời hứa, ta có thể gần. Còn nếu chỉ thấy họ tốt khi còn được lợi, thì nên xem đó là gió thoảng, đừng bám víu làm chi. Trong dòng đời vô thường này, tất cả lợi danh đều là khói sương. Chỉ có tâm trong là thật. Khi ta học cách không oán khi mất, không kiêu khi được, thì tâm sẽ như dòng nước chảy qua đá, càng va chạm càng trong. Lợi rồi sẽ hết, nhưng nhân sẽ còn. Và khi nhân đủ, phước tự đến, không cần tranh, không cần giành. Phật dạy, người trí biết buông để giữ, buông lợi để giữ nhân, buông tham để giữ am, buông hơn thua để giữ tâm bình. Mất lợi không đáng sợ, mất tâm mới là điều đáng sợ. Khi tâm vẫn còn sáng, dù bàn tay trống rỗng, người ấy vẫn là người giàu có nhất giữa nhân gian. Vì sự bình yên trong lòng chính là tài sản lớn nhất của một đời người. 3. Có một cách rất đơn giản để nhìn thấu lòng người, ấy là lắng nghe họ nói về kẻ vắng mặt. Bởi lời nói không chỉ là âm thanh, mà là bóng hình của tâm. Trong từng chữ, từng nhịp thở, từng cái chau mày hay tiếng cười, ta có thể thấy được một tâm hồn đang sáng hay đang tối, đang an hay đang động. Phật dạy rằng, miệng nói thiện thì tâm an, miệng nói ác thì tâm động. Một người dù ăn mặc sang trọng, nói năng khéo léo, nếu trong lời họ chứa đầy đố kỵ, phán xét và hằn học, thì dù có tô vẽ thế nào, vẫn không thể che giấu được một cõi tâm chưa bình yên. Người biết tu trong đời không chỉ tu ở chùa, mà tu ngay nơi đầu lưỡi của mình. Bởi miệng có thể cứu người, mà cũng có thể giết người. Một lời lành như dòng nước mát, khiến lòng người khác dịu lại. Một lời ác như mũi dao, khiến tim ai đó rớm máu. Lời nói vốn không có hình, nhưng sức mạnh của nó lại có thể chạm đến tận sâu tâm can. Đức Phật từng dạy, người biết dùng lời thiện như người gieo hoa sen giữa bùn, hương thơm của nó lan xa mà chẳng hề nhiễm dơ. Khi ta nghe ai đó nói về người vắng mặt, chính là lúc ta nghe được sự thật về họ. Có người khi kể về người khác luôn dùng giọng thương xót, cảm thông. Họ nói nhẹ, nói ít, nhưng đầy lòng tử tế. Họ không vội kết luận, không theo dệt thêm, vì họ hiểu rằng cuộc đời ai cũng có nỗi khổ riêng. Người khác sai cũng là đang học bài học của họ. Còn ta, nếu thật có tuệ, thì chỉ nên lặng im và cầu cho họ sớm giác ngộ. Nhưng có người lại khác. Họ thích đem chuyện người ra bàn tán, thích nói về lỗi của người khác như thể mình là bậc thánh nhân. Họ cười trên khuyết điểm của người và tưởng đó là thông minh. Nhưng kỳ thực đó là biểu hiện của một tâm hẹp. Người nói xấu sau lưng thường là người không an trong chính mình. Họ nhìn đâu cũng thấy lỗi, bởi tâm họ đang soi chiếu bằng gương méo. Họ nói xấu người khác không phải để hạ người, mà để tự nâng mình lên. Nhưng càng nói, họ càng lộ rõ sự yếu đuối và bất an trong tâm. Trong kinh có một câu chuyện. Một hôm, các đệ tử của Đức Phật ngồi bàn luận về một người đã phạm lỗi. Ai cũng nói những lời phán xét, chỉ trích. Đức Phật đi ngang, lặng lẽ mỉm cười. Ngài nói rằng các con thấy lỗi của người, nhưng quên mất lỗi của chính mình. Cũng như người quét bụi nhà người, mà để nhà mình đầy rác. Nghe vậy, các đệ tử im lặng. Từ đó, họ học được cách giữ miệng trong tỉnh thức. Bởi nói về lỗi người là gieo hạt bất thiện trong tâm mình. Lời nói phản chiếu tấm lòng, cũng như nước phản chiếu trời cao. Người có tâm từ sẽ nói ra lời an,
Người có tâm ganh sẽ nói ra lời độc, có khi chỉ một lời buông ra mà phá vỡ tình thân, làm tổn thương niềm tin, khiến bao năm nghĩa tình trở thành xa lạ. Người trí luôn biết giữ miệng, vì họ hiểu rằng một lời nói không thể thu lại, cũng như mũi tên rời cung không thể quay về. Hãy lắng nghe những cuộc trò chuyện quanh ta. Khi một người kể chuyện người khác, nếu họ dùng giọng nhẹ nhàng, dù nói về lỗi cũng có lòng thương, thì ta biết họ có tâm thiện. Nhưng nếu họ luôn tìm cách bóc trần, hạ thấp, thêm mắm dặm muối để chuyện thêm kịch tính, thì đó là dấu hiệu của tâm đố kỵ. Người như thế trong lòng chưa từng yên, vì họ sống bằng sự so sánh, và ganh ghét trở thành ngọn lửa thiêu rụi sự an lạc của chính họ. Người xưa nói, bậc hiền nghe lời ác mà không động, còn kẻ ngu nghe lời đồn mà sinh tâm. Thật vậy, nếu ta biết nghe với tâm bình, ta sẽ không để những câu chuyện vắng mặt làm nhiễm ô mình. Khi nghe ai nói xấu người khác, hãy mỉm cười và lặng im, vì ta hiểu rằng người đang nói kia đang khổ. Họ nói xấu vì họ cần chứng minh điều gì đó, cần khỏa lấp nỗi bất an bên trong. Khi tâm ta đủ sáng, ta chỉ thấy thương, chứ không còn giận. Người học đạo phải học cách giữ khẩu. Giữ khẩu không phải là im lặng vì sợ, mà là im lặng vì hiểu. Bởi khi lời chưa ra, ta là chủ của nó. Khi lời ra rồi, ta là nô lệ của nó. Có người cả đời hành thiện, nhưng chỉ một lời ác cũng đủ làm phước tiêu tan. Có người chẳng tụng kinh, chẳng lễ Phật, nhưng chỉ cần nói một lời giúp người tỉnh ngộ, cũng đã gieo được nhân lành lớn. Vì vậy, giữ miệng cũng chính là giữ phước. Hãy thử soi lại mình, ta có bao lần vô tình nói về người khác khi họ không ở đó. Có khi chỉ là vài câu góp vui, vài lời bông đùa, nhưng lại khiến một tâm hồn khác tổn thương. Mỗi lần như thế, ta đánh mất một chút thiện trong mình. Người thật tu không bận tâm đến chuyện đời, không lấy lỗi người làm niềm vui, vì họ biết rằng khi ta nhìn thấy lỗi người, ấy là lúc tâm ta chưa sạch. Lời nói như hạt giống, gieo ra rồi sẽ trổ quả. Nếu ta nói lời thiện, hoa trái của nó là niềm an. Nếu ta nói lời ác, quả của nó là khổ đau. Có người nói xấu người khác là cách nhanh nhất để tự làm xấu mình. Vì khi miệng nói ác, tâm sẽ động, khí trong thân rối loạn, sắc mặt cũng dần tối lại. Còn người biết nói lời từ thì tâm sáng, khí nhẹ, gương mặt hiền hòa, phước đức theo đó mà tăng. Phật dạy, người tu nên nói ít, nghe nhiều, và trong mỗi lời nói phải có chánh niệm. Nói để giúp người tỉnh, không nói để khiến người khổ. Nói để chia sẻ, không nói để phán xét. Có những lời không cần nói ra, bởi nói ra chỉ khiến nghiệp thêm dày. Giữ im lặng trong hiểu biết chính là một hình thức của trí tuệ. Im lặng không phải là trốn tránh, mà là chọn cách không tạo thêm sóng gió trong biển tâm. Nếu ta muốn biết ai là người đáng tin, hãy nhìn cách họ nói về người khác khi vắng mặt. Nếu họ giữ được lòng tôn trọng, giữ được sự tử tế, ngay cả khi người kia không có mặt để nghe, thì đó là người có đạo. Còn ai chỉ tốt khi đối diện, nhưng sau lưng lại nói xấu, thì đó là người hai lòng. Người như thế, sớm muộn gì cũng tự tạo nghiệp cho chính mình. Có một bài học lớn trong đời: người nói xấu người khác, rồi cũng sẽ bị nói xấu. Bởi vũ trụ này vận hành theo nhân quả, gieo gì gặt nấy, nói gì nghe nấy. Người gieo lời lành sẽ gặp người hiền, người gieo lời ác sẽ gặp điều dữ. Chẳng cần ai phán xét, nghiệp sẽ tự dạy ta bằng cách công bằng nhất. Cho nên, thay vì nói về người khác, hãy nói với chính mình. Hãy học cách nói lời an ủi, lời chân thật, lời biết ơn. Khi ta mở miệng bằng tâm lành, thì từng hơi thở cũng trở thành hương sen. Người nói lời thiện không chỉ làm đẹp lòng người khác, mà còn làm trong sạch chính tâm mình. Lời nói là cửa miệng của tâm. Tâm an thì lời lành, tâm động thì lời loạn. Người tu là người luyện cho tâm an trước mọi điều nghe thấy. Khi tâm đã an, miệng tự nhiên sẽ hiền. Và khi miệng hiền, đời sẽ bớt khổ, vì không ai còn bị tổn thương bởi lời ta nói nữa. Thế nên, hãy học cách nói như gieo hoa, không nói như rắc gai. Hãy để lời nói của mình trở thành tiếng chuông chánh niệm, vang lên đâu cũng khiến lòng người nhẹ lại. Giữ miệng là giữ tâm là giữ đạo. Khi ta nói điều tốt về người khác, phước liền tăng.
Khi ta im lặng trước điều xấu, nghiệp liền giảm. Và khi ta biết yêu thương bằng lời, thế gian này sẽ bớt đi rất nhiều khổ lụy. Vì cuối cùng, cái còn lại sau mỗi lời nói không phải là tiếng vang, mà là dấu ấn của một tâm hồn. Người nói lời thiện gieo hoa trong lòng đời, người nói lời ác gieo sỏi trên đường mình đi. Hãy chọn hoa để đời nở. 4. Có một dấu mốc quan trọng trong hành trình trưởng thành của mỗi con người. Đó là khoảnh khắc ta biết cúi đầu nhìn lại lỗi lầm của chính mình. Không phải khi ta thành công, mà chính lúc ta sai. Đời mới cho ta cơ hội lớn nhất để tu sửa, để trở nên người hiền. Trong muôn nẻo nhân sinh, không có ai chưa từng vấp ngã. Nhưng điều phân biệt giữa người trí và người ngu, giữa người biết tu và người chưa tỉnh, không nằm ở chỗ ai đúng ai sai, mà ở cách họ đối diện với sai lầm của chính mình. Người trí nhận lỗi để chuyển hóa, người ngu đổ lỗi để trốn tránh. Và trong sự khác biệt đó, một người tiến gần đến giác ngộ, còn một người mãi lẫn quẩn trong vòng khổ đau. Cuộc đời này là một dòng sông chảy mãi, mà mỗi sai lầm giống như cơn sóng nổi lên giữa dòng. Nếu ta biết lặng nhìn, biết rút ra bài học, thì sóng qua rồi nước lại trong. Nhưng nếu ta cố gắng che giấu, bào chữa, thì sóng sẽ cuộn thêm, khiến dòng sông tâm thức càng ngày càng đục. Đức Phật dạy, không ai có thể tắm 2 lần trên cùng một dòng sông lỗi lầm, nếu người đó đã thật lòng tỉnh thức. Bởi khi tâm đã sáng, lỗi cũ không còn là lỗi nữa, mà là hoa sen mọc lên từ bùn của chính nó. Người dám nhận lỗi là người đã đi một nửa con đường giác ngộ. Vì để cúi đầu cần có dũng khí, còn để đổ lỗi chỉ cần một cái miệng. Khi ta nhận lỗi, ta đang nhìn thẳng vào tâm mình. Khi ta đổ lỗi, ta đang che mắt bằng vô minh. Người trí hiểu rằng sai không đáng sợ, không dám nhìn sai mới đáng sợ. Bởi mỗi sai lầm đều là một bài học mà nhân duyên gửi đến để rèn tâm ta mềm lại, để ta học cách lắng nghe, học cách hiểu người và hiểu chính mình. Trong đời, có người càng sai càng giận, càng bào chữa càng khổ. Họ không chịu nhận rằng mình cũng có thể lầm, nên mãi không thể sửa. Giống như một người bị gai đâm, nhưng lại đổ cho con đường. Họ quên rằng con đường vốn vô tri, chỉ có mình là người bước sai. Còn người có trí, khi thấy máu chảy, liền lặng lẽ cúi xuống, nhổ gai ra, rồi mỉm cười mà bước tiếp. Không oán, không hối, chỉ biết rằng nhờ lần đau ấy mà mình đi vững hơn. Cúi đầu không phải là yếu đuối, cúi đầu là sức mạnh của tâm tỉnh thức. Người ngạo mạn thì đầu cao nhưng tâm nặng, người khiêm cung thì đầu thấp nhưng lòng nhẹ. Trong đời, có những lời xin lỗi không chỉ để làm lành với người, mà còn để làm lành với chính mình. Bởi khi ta thành thật thừa nhận sai lầm, tâm sẽ tự nhiên được giải thoát khỏi gánh nặng. Còn khi ta cố chấp, chối bỏ, ta đang dựng lên bức tường ngăn ánh sáng của trí tuệ. Phật dạy, người tu phải biết soi tâm như soi gương. Gương có bụi, lau đi. Tâm có lỗi, sám hối. Mỗi ngày không phải để phán xét, mà để nhìn lại mình đã gây đau cho ai, đã làm điều gì chưa đúng, đã buông bỏ được điều gì chưa. Người biết sám hối, dù lỗi lớn cũng sẽ nhẹ như mây bay. Người không biết sám hối, dù lỗi nhỏ cũng hóa thành đá nặng trong lòng. Vì vậy, sám hối không phải là yếu hèn, mà là bước đầu tiên của người mạnh. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một vị đệ tử phạm lỗi, làm trái lời dạy của thầy. Biết mình sai, anh lặng lẽ đến trước thầy, quỳ xuống mà không nói gì. Vị thầy nhìn anh, chỉ hỏi một câu: "Con đã thấy lỗi chưa?" Anh đáp: "Con đã thấy." Thầy mỉm cười: "Thế là đủ." Chỉ 2 câu mà là trọn tinh túy của Phật Pháp. Vì khi người thấy lỗi là đã bước ra khỏi vô minh. Còn người chưa thấy lỗi, dù có tụng ngàn quyển kinh, vẫn còn trôi trong luân hồi của chính tâm mình. Sai lầm là tấm gương phản chiếu thật nhất của bản ngã. Mỗi khi ta sai, cái tôi bị chạm, và chính lúc ấy, Phật trong ta có cơ hội thức dậy. Nếu ta biết nhìn lỗi bằng con mắt hiểu biết, ta sẽ không còn sợ sai nữa. Ta biết rằng sai cũng là học, là duyên, là cơ hội để chuyển nghiệp. Nhưng nếu ta nhìn lỗi bằng tâm tự ái bị tổn thương, ta sẽ sinh ra sân hận, và từ đó lại tạo thêm lỗi khác. Vì thế, người tu không sợ sai, mà chỉ sợ không dám học từ sai.
Có người cả đời luôn đổ lỗi. Khi việc hỏng, họ trách người. Khi đau khổ, họ trách đời. Khi thất bại, họ trách duyên. Nhưng họ không biết rằng chính cái tâm không chịu nhìn lại ấy mới là nguyên nhân của mọi khổ đau. Đức Phật từng dạy, nếu ta biết nhận ra gốc của lỗi nằm trong tâm thì khổ sẽ chấm dứt ngay nơi đó. Còn nếu ta chỉ lo nhìn ra ngoài, lỗi sẽ nối tiếp lỗi, như sóng này đuổi sóng kia, không bao giờ dừng. Nhận lỗi là biểu hiện của trí tuệ, đổ lỗi là biểu hiện của vô minh. Người trí xem sai lầm như bạn, vì nhờ nó mà họ lớn. Người ngu xem sai lầm như kẻ thù, nên suốt đời chỉ biết trốn. Thật ra, mỗi sai lầm đều là một vị thầy. Nó đến để dạy ta biết khiêm nhường, dạy ta lắng nghe, dạy ta yêu thương nhiều hơn. Nếu ta biết cúi đầu, sai lầm sẽ trở thành phước báu. Nếu ta ngẩng đầu kiêu ngạo, sai lầm sẽ thành nghiệp chướng. Có người từng nói, khi ta chỉ tay trách người thì 3 ngón còn lại đang chỉ về chính mình. Câu nói ấy nghe đơn giản, nhưng là bài học lớn. Bởi mỗi khi ta phán xét người khác, ta quên mất rằng mình cũng từng sai. Người có trí luôn dùng lỗi của người làm gương để soi mình, còn người ngu lại dùng lỗi của người để che giấu lỗi của mình. Càng đổ lỗi, tâm càng khổ, vì càng xa sự thật. Sám hối không chỉ là nghi thức trong chùa, mà là thực tập mỗi ngày trong đời. Khi ta nói sai, hãy biết xin lỗi. Khi ta làm tổn thương ai, hãy dám nhìn vào mắt họ và nói rằng mình hối hận. Không phải để lấy lại hình ảnh, mà để trả lại cho tâm sự trong lành. Mỗi lần ta sám hối là mỗi lần tâm được gột rửa. Giống như cơn mưa rơi trên lá, gột đi bụi bám, làm lá xanh trở lại. Tâm cũng thế, càng sám hối, càng sáng, càng mềm, càng nhẹ. Trong cuộc đời, có những người tưởng mình mạnh mẽ khi không chịu nhận sai, nhưng thật ra họ đang yếu đuối. Vì chỉ người yếu mới sợ thừa nhận sự thật. Người mạnh thì nhìn thẳng, chấp nhận và chuyển hóa. Cúi đầu trước lỗi không làm ta thấp đi, mà khiến ta lớn hơn trong lòng người khác. Người biết nhận sai luôn được kính trọng, vì họ dám sống thật, dám làm chủ chính mình. Phật dạy, khi tâm biết cúi xuống, trí tuệ sẽ dâng lên. Cúi không phải là phục, mà là tỉnh. Giống như cây lúa chín, càng đầy hạt càng cúi thấp. Người càng có trí, càng biết hạ mình. Vì họ hiểu rằng chỉ khi nào đất thấp, nước mới chảy về. Tâm càng mềm, phước càng nhiều. Còn ai luôn tự cho mình đúng, chẳng ai dạy nổi, thì chính họ đang tự chặn cửa phước của mình. Nếu ta biết nhìn lỗi bằng ánh sáng của tuệ giác, ta sẽ thấy trong lỗi có ẩn tàng hạt giống của thiện. Mỗi lần nhận ra sai là mỗi lần ta bước gần hơn đến chân thật. Không ai hoàn hảo, nhưng ai cũng có thể tốt lên nếu chịu nhìn lại. Bởi thế, người tu không tránh lỗi, mà học từ lỗi. Họ xem lỗi như chiếc gương để lau dần bụi vô minh. Cuối cùng, điều quý nhất không phải là không phạm sai lầm, mà là không lặp lại sai lầm cũ. Như câu trong Kinh Pháp Cú, không ai tắm 2 lần trên cùng một dòng sông lỗi lầm, nếu người đó đã thật lòng tỉnh thức. Nếu ta đã sai, rồi nhìn ra, rồi đổi khác, thì chính lỗi ấy đã trở thành ân huệ. Vì nhờ nó, ta biết khiêm nhường hơn, bao dung hơn, nhân hậu hơn. Và biết rằng mỗi lần vấp ngã không phải là thất bại, mà là một bài học để ta đi sâu hơn vào con đường giác ngộ. Người trí không sợ sai, họ chỉ sợ không chịu học từ sai. Còn người ngu không chịu học nên cứ sai mãi mà không biết. Trong ánh sáng của Phật Pháp, không ai là tội nhân mãi mãi, chỉ có người chưa chịu tỉnh. Khi đã tỉnh thì mọi lỗi lầm đều có thể hóa thành sen nở trong tâm. Vì vậy, mỗi khi lầm lỡ, đừng sợ, hãy cúi đầu, mỉm cười và nói với chính mình rằng ta đã thấy, thế là đủ. Vì trong giây phút đó, Phật trong ta vừa mở mắt. 5. Giữa cuộc đời rộng lớn này, có những lời nói nhẹ như gió thoảng, nhưng cũng có những lời hứa nặng như tảng đá. Một người nói ra lời hứa rồi quên đi, có thể nghĩ rằng chỉ là chuyện nhỏ, nhưng trong con mắt của bậc trí, đó là tấm gương phản chiếu phẩm hạnh của cả một đời người. Cổ nhân dạy, nhân vô tín, bất lập. Con người nếu không có chữ tín, thì dù có tài, có quyền, cũng như cây không rễ, chỉ cần một cơn gió nhẹ cũng đủ ngã đổ.
Người giữ lời hứa không chỉ là người biết nói điều mình làm, mà còn là người biết giữ tâm mình trong sáng. Giữ lời là giữ tâm, vì mỗi lời nói ra là một hạt giống gieo vào đời. Một nghiệp thiện hay ác tùy theo tâm niệm lúc ấy. Phật dạy rằng lời nói như bông hoa. Nếu nói ra lời thiện, đó là hoa nở trong vườn tâm. Nếu nói lời dối trá, ấy là hoa độc, đẹp đấy, nhưng khiến người khác khổ đau. Cho nên, chánh ngữ trong đạo Phật không phải chỉ là không nói dối, mà là nói sao để không ai bị tổn thương, để lời mình nói ra mang lại an lạc cho người nghe. Ta có thể nhìn thấy rõ một người qua cách họ giữ lời hứa nhỏ. Một người hẹn ta 1 giờ mà đến đúng giờ, ấy là người trọng chữ tín. Một người nói giúp ta việc nhỏ rồi âm thầm hoàn thành, ấy là người có tâm. Còn kẻ miệng nói mà lòng hờ hững, hứa cho có lệ, hôm sau đã quên, thì dẫu có danh cao vọng trọng, cũng chỉ là kẻ không đáng tin. Người xưa bảo lời hứa là nợ. Kẻ có tâm biết sợ nợ, vì hiểu rằng nợ đời không chỉ trả bằng tiền, mà còn bằng nhân quả. Trong kinh, Đức Phật từng nhấn mạnh tầm quan trọng của lời nói. Ngài dạy rằng một người hành trì giới hạnh, nhưng nếu lời nói gian trá, hai lưỡi, ác khẩu, thì giới đức ấy vẫn bị tổn. Vì miệng là cửa ra của tâm, và lời nói là hơi thở của đức. Một lời hứa không được giữ, chẳng khác nào một nhát dao nhỏ cứ vào niềm tin của người khác. Vết thương lòng không thấy máu, nhưng lại khiến tâm người đau đớn suốt đời. Có người nói trong thời nay, giữ lời hứa là điều hiếm hoi, vì ai cũng chạy theo lợi ích, ai cũng có lý do để quên. Nhưng trong đạo, giữ lời chính là giữ tâm. Khi ta giữ được lời hứa, dù chỉ là một điều nhỏ, ta đang rèn cho mình sức mạnh nội tâm, rèn cho mình niềm tin vào chính mình. Một người không tin nổi lời mình nói ra, thì sao có thể mong người khác tin mình? Một người để lời hứa trôi theo gió, sớm muộn gì cũng đánh mất bản thân trong vòng xoáy của vọng ngữ. Người có đạo không hứa dễ dàng, vì họ hiểu rằng mỗi lời hứa là một sợi dây ràng buộc giữa nhân và quả. Họ không hứa khi chưa chắc mình làm được, cũng không từ chối khi lòng biết có thể giúp người. Lời nói của họ chậm rãi, tĩnh lặng, nhưng đáng tin. Giống như dòng sông, không cần ồn ào mà vẫn chảy mãi. Còn kẻ nói năng phù phiếm, hứa suông không giữ, giống như mây bay, thoáng đẹp rồi tan, để lại bầu trời trống rỗng. Có lần, một đệ tử hỏi Đức Phật rằng: Thưa Thế Tôn, giữa việc làm và việc nói, cái nào quan trọng hơn? Nếu lời nói khởi từ tâm chân thật, thì lời nói ấy chính là việc làm, vì trong đó đã có hành động của tâm. Một lời hứa chân thành là một hành động thiện. Một lời hứa hờ hững là một hành động thiếu chánh niệm. Vì thế, người tu tập phải học giữ lời như giữ giới. Phải biết rằng mỗi lời nói ra đều mang năng lượng của mình gửi đến người khác. Nếu lời ấy thiện, người nghe an vui. Nếu lời ấy ác, người nghe bất an. Còn bản thân ta cũng gieo nhân khổ cho chính mình. Trong đời sống, ta không tránh khỏi những lúc lỡ hứa rồi không làm được. Khi ấy, đừng tìm cách biện minh, hãy thành thật nhận lỗi. Một lời xin lỗi từ tâm có sức mạnh hóa giải hơn ngàn lời giải thích. Vì khi ta dám nhận rằng mình chưa đủ, đó đã là một bước tiến trên con đường tu tập. Giữ lời hứa là lý tưởng, nhưng biết thành thật khi chưa thể giữ lời, đó là đạo đức. Người giữ lời hứa là người biết tôn trọng nhân duyên. Họ hiểu rằng mỗi lời nói ra tạo nên mối dây liên kết giữa mình và người, giữa hiện tại và tương lai. Khi lời ấy được giữ, nhân duyên ấy tốt đẹp. Khi lời ấy bị bội, nhân duyên ấy tan rã và nghiệp bắt đầu trổ. Người ta hay nghĩ nghiệp là chuyện xa vời, nhưng thật ra nghiệp khởi từ ngay một câu nói dối nhỏ, một lời hứa không thực hiện, một câu thề buông nhẹ mà không giữ lấy. Trong Phật Pháp, chánh ngữ không chỉ là lời đúng, mà là lời lành. Một lời lành có thể nâng đỡ người khác khi họ ngã. Một lời lành có thể khiến ai đó bớt tuyệt vọng trong đêm tối. Nhưng để có thể nói được lời lành, trước hết ta phải là người có tâm lành, giữ lời hứa. Do đó, không chỉ là đạo làm người, mà còn là phương pháp tu dưỡng. Vì khi ta biết giữ lời, ta đang tập kiểm soát cái miệng, mà miệng chính là cửa ngõ dễ khiến ta tạo nghiệp nhất. Người xưa từng nói, có 3 thứ một đời người phải giữ: tâm, tính và nghĩa. Giữ tâm để không lạc vào tà niệm,
giữ tín để không mất lòng người, giữ nghĩa để không phụ nhân duyên. Ai giữ được cả ba, người ấy tự nhiên sẽ được trời đất nâng đỡ. Một người có thể nghèo tiền, nghèo của, nhưng đừng nghèo chữ tín. Vì khi chữ tín mất, người ta chẳng còn gì để đứng vững giữa đời. Có người từng hỏi tôi, làm sao để biết ai đáng tin? Tôi đáp, hãy nhìn cách họ giữ lời. Người giữ lời không cần thề, không cần hứa nhiều. Họ chỉ nói một câu, và câu ấy có trọng lượng. Còn người không giữ lời, dẫu có hứa ngàn điều, cũng chỉ như gió thoảng qua. Giữ lời là biểu hiện của người có trí, vì họ hiểu rằng mỗi lời nói ra đều có hậu quả. Và cũng có người hỏi, giữ lời như thế có phải là cố chấp không? Tôi mỉm cười. Giữ lời không phải cố chấp, mà là có tâm biết tôn trọng nhân duyên. Cố chấp là khi ta giữ điều vô nghĩa, còn giữ lời là khi ta giữ điều chân thật. Cố chấp là vì bản ngã, giữ lời là vì đạo đức. Giữa hai điều ấy, ranh giới mong manh, chỉ người có tu mới phân biệt được. Vậy nên, ai muốn nhìn thấu lòng người, hãy nhìn vào cách họ giữ lời hứa. Kẻ nói nhiều mà làm ít là kẻ sống bằng miệng. Người ít nói mà làm nhiều là người sống bằng tâm. Cổ nhân dạy, kẻ quân tử trọng lời như vàng. Một lời nói ra, nếu chẳng giữ được, vàng kia cũng trở thành cát bụi. Khi ta sống chân thật, khi ta biết giữ lời, tự nhiên tâm ta an. Vì ta không cần nhớ hôm qua mình đã nói gì, không cần sợ hôm nay ai nhắc lại. Người nói dối sống trong sợ hãi, còn người nói thật sống trong tự do. Giữ lời hứa, vì thế là con đường đi đến an lạc, là cánh cửa mở ra bình yên giữa dòng đời biến động. Và khi nhìn lại, ta sẽ thấy người giữ lời hứa không cần nhiều lời khuyên, vì họ đã hiểu nhân quả. Còn người hay bội tín, dẫu đọc ngàn kinh, tụng vạn chú, tâm vẫn chẳng an. Vì cái gốc của đạo không nằm trong chữ nghĩa, mà nằm trong hành động. Hãy để lời nói của ta là ánh sáng, không phải là khói. Hãy để lời hứa của ta trở thành nghiệp thiện, không phải nghiệp đau. Giữ được như vậy, tự khắc phước sẽ sinh, tâm sẽ sáng, và đời sẽ bình yên như dòng suối chảy qua rừng, không cần ồn ào mà vẫn chảy mãi không dừng. 6. Khi một người từng làm tổn thương ta, trong lòng thường nổi lên bao cảm xúc lẫn lộn. Tức giận, oán trách, thậm chí là thù hận. Ta cảm thấy mình bị phản bội, bị xem thường, bị tổn thương đến mức muốn trả lại gấp đôi để lòng được hạ. Nhưng lạ thay, càng nuôi hận, tâm càng nặng. Càng nghĩ về người đó, lòng càng đau. Giống như người nắm cục than đỏ, muốn ném vào kẻ khác, nhưng trước khi ném được, chính tay mình đã bị bỏng rát. Phật dạy, tâm hận như ngọn lửa, đốt người khác nhưng cháy luôn cả chính mình. Có người hỏi, vậy tha thứ có phải là yếu đuối không? Không, tha thứ không phải là tha cho người kia, mà là giải thoát cho chính mình. Người trả thù là người còn khổ, người buông được mới là người đã hiểu. Khi tâm còn hận, lòng còn vướng, thì dù bên ngoài có yên, bên trong vẫn là bão tố. Nhưng khi lòng buông, gió cũng dịu, mây cũng tan, và chính người từng làm tổn thương ta lại trở thành bài học quý trong hành trình tu tập. Cuộc đời vốn là trường học lớn, nơi mỗi người là một người thầy, mỗi biến cố là một bài giảng. Người thương dạy ta biết yêu, người ghét dạy ta biết nhẫn. Người phản bội dạy ta hiểu vô thường, và người làm tổn thương dạy ta học cách tha thứ. Không ai đến đời ta vô cớ. Mỗi nhân duyên đều có lý do, dù là ngọt ngào hay cay đắng. Khi nhìn bằng con mắt trí tuệ, ta thấy tất cả đều là cơ hội để trưởng thành, để tu tâm, để hóa giải nghiệp xưa. Có người suốt đời không thể buông, vì họ nhầm lẫn rằng tha thứ là chấp nhận sự sai trái. Nhưng tha thứ không có nghĩa là quên, càng không phải là đồng ý. Tha thứ nghĩa là không để điều ấy tiếp tục trói buộc mình. Khi ta còn ôm hận, ta cho người kia quyền điều khiển cảm xúc của ta. Khi ta tha thứ, ta lấy lại tự do. Người làm tổn thương, ta có thể ngủ yên, còn ta mất ngủ, lòng chẳng an. Vậy thì ai đang khổ? Một người từng làm ta đau, có thể chính là người đang mang nghiệp. Nếu ta trả thù, ta đang gieo thêm nghiệp mới. Nghiệp cũ chưa trả xong, nghiệp mới lại chồng lên. Cứ thế mà luân hồi. Phật dạy, nghiệp ai nấy gánh, mình chỉ cần giữ lòng thanh tịnh. Khi hiểu sâu điều này,
ta sẽ thôi muốn hơn thua. Ta biết rằng mỗi người hành xử theo căn cơ và nghiệp lực của chính họ. Họ làm tổn thương ta là vì họ đang khổ. Người đang khổ mới khiến người khác khổ. Người an lành không bao giờ đi gieo đau cho ai. Có một câu chuyện trong kinh kể rằng một người bị kẻ khác sỉ nhục nặng lời, liền đến hỏi Đức Phật rằng còn có nên đáp trả không? Phật chỉ mỉm cười và hỏi lại: nếu có ai đó mang tặng con một món quà nhưng con không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Người kia đáp: dĩ nhiên là vẫn thuộc về người tặng. Đức Phật nói: cũng vậy, nếu có người mắng chửi mà con không nhận lấy, thì lời ấy vẫn thuộc về họ. Tâm con vẫn an, chẳng ai có thể làm tổn thương được. Khi nghe xong, người ấy bỗng thấy nhẹ lòng, vì hiểu rằng nỗi đau không đến từ lời nói, mà từ chính tâm mình chấp vào lời nói ấy. Thế nên, khi ai đó đối xử tệ, điều ta cần không phải là trả lại, mà là hiểu rằng họ hành xử như thế vì chưa tỉnh thức, hiểu rằng họ còn mê lầm. Khi hiểu, tự khắc lòng ta mềm lại, giống như nhìn một đứa trẻ đánh mình. Ta không giận vì biết nó chưa khôn. Còn nếu giận là ta cũng đang chưa đủ trí. Người có trí biết buông, vì hiểu rằng giữ hận là tự trói mình trong vòng đau khổ. Buông không phải để quên, mà để bước tiếp nhẹ nhàng. Trong đời, có những người ta không muốn gặp lại, nhưng họ lại cứ xuất hiện trong tâm trí ta. Đó là vì lòng ta chưa thực sự tha thứ. Tha thứ thật sự không nằm ở lời nói, mà nằm ở tâm an khi nhớ đến. Khi ta có thể nghĩ về người từng làm mình tổn thương, mà lòng không còn tức giận, chỉ còn sự bình thản, ấy là lúc ta đã bước ra khỏi bóng tối. Người tu đạo không phải là người không từng bị tổn thương, mà là người biết biến tổn thương thành hiểu biết. Giống như hoa sen mọc từ bùn, nhưng không nhiễm bùn. Càng khổ, càng sáng. Càng bị phản bội, càng học được lòng từ. Nếu ai cũng chỉ biết thương người tốt với mình, thì lòng từ ấy vẫn còn nhỏ hẹp. Từ bi thật sự là khi ta có thể thương cả người từng làm ta khổ. Vì khi đó ta không còn thấy hai bên, mà chỉ thấy tất cả đều là nhân duyên đang đi qua để ta học buông bỏ. Một người từng làm ta đau, đôi khi lại là người giúp ta nhận ra sức mạnh bên trong mình. Nếu không có họ, ta sẽ chẳng biết mình có thể đứng dậy sau khi gục ngã, chẳng biết mình có thể trưởng thành từ nước mắt. Vậy nên, thay vì oán trách, hãy cảm ơn. Không phải cảm ơn nỗi đau, mà cảm ơn vì nhờ nỗi đau ấy, ta đã học được cách sống sâu sắc hơn, hiểu đời hơn và thương người hơn. Trong Phật Pháp có một khái niệm gọi là hỷ xả. Hỷ là vui, xả là buông. Nghĩa là biết vui khi buông bỏ. Chỉ khi tâm đã thật sự hiểu, ta mới thấy buông là hạnh phúc, còn chấp là khổ. Người còn ôm hận, miệng nói tha thứ, nhưng lòng vẫn như vết thương chưa lành. Mỗi lần nghĩ lại, vết thương lại rỉ máu. Còn người đã buông, thì khi nghĩ lại, lòng yên như mặt hồ. Gió thổi qua, chỉ còn gợn nhẹ rồi tan. Hãy nhớ, không ai trong đời này thoát khỏi tổn thương, nhưng ta có quyền chọn cách đối diện. Hoặc là để tổn thương ấy kéo ta xuống, hoặc là dùng nó làm bậc thang để đi lên. Ai trả thù là người còn khổ, vì tâm họ vẫn bị điều xấu điều khiển. Ai tha thứ là người đã hiểu, vì họ biết rằng không có gì trên đời đáng đổi lấy sự bình an trong tâm. Cũng đừng nghĩ rằng tha thứ là phải quay lại hay tiếp tục mối quan hệ cũ. Tha thứ không phải là chấp nhận cho người kia tiếp tục làm ta đau, mà là biết giữ khoảng cách nhưng không còn hận. Tha thứ là để lòng an, chứ không phải để duy trì điều sai. Người hiểu đạo biết giới hạn của lòng từ. Họ không chấp nhận sự tổn thương lặp lại, nhưng cũng không để hận thù làm mình bất an. Có những người sau nhiều năm vẫn không thể nói ra hai chữ tha thứ. Họ mang theo nỗi đau như một phần đời, nhưng nếu nhìn kỹ, họ cũng mang theo cả sự nặng nề. Còn người biết buông, dù chỉ một lần, sẽ thấy nhẹ như vừa bỏ xuống gánh nặng ngàn cân. Tha thứ là món quà ta tự tặng cho chính mình. Không phải ai cũng xứng đáng được ta tha thứ, nhưng ta thì xứng đáng được an yên. Cuối cùng, hãy nhớ lời Đức Phật: giữa hai người, ai biết dừng lại trước, người ấy thắng. Không phải thắng người khác, mà là thắng chính mình. Khi lòng hận tan, lòng từ khởi. Khi oán thù diệt, an lạc sinh. Và khi nhìn lại,
ta sẽ thấy rằng người từng làm ta khổ thật ra đã giúp ta học bài học lớn nhất của đời, là bài học về lòng tha thứ. Giữ lòng thanh tịnh, đó là cách cao quý nhất để đối mặt với người từng làm ta tổn thương. Không cần trả đũa, không cần biện minh, chỉ cần mỉm cười mà đi tiếp. Vì ta biết nghiệp ai nấy gánh, nhân ai nấy trồng. Còn ta chỉ cần sống với tâm an, lòng thiện, thì sớm muộn gì bình yên cũng sẽ trở lại, như mặt hồ sau cơn gió, lặng yên nhưng phản chiếu cả bầu trời rộng lớn. 7. Có người từng nói quyền lực là phép thử cao nhất của nhân cách. Khi một con người bỗng nắm trong tay quyền thế, họ không còn là chính mình nữa. Cái quyền ấy như ngọn lửa, ai có tâm không đủ sáng, lửa ấy sẽ thiêu rụi họ. Còn ai có trí và có lòng, họ sẽ biết dùng ánh sáng của quyền để soi chiếu và sưởi ấm cho người khác. Ta có thể hiểu rõ một người không phải khi họ khổ, mà là khi họ có quyền. Lúc nghèo khó, ai cũng tỏ ra khiêm hạ, dễ mến. Nhưng khi có địa vị, khi lời nói của họ khiến người khác phải nghe theo, khi chỉ một quyết định nhỏ cũng ảnh hưởng đến số phận người khác, thì chính khi ấy, cái tâm thật sự của họ lộ ra. Phật dạy người lớn không ở địa vị, mà ở tâm lượng. Câu ấy nghe tưởng chừng đơn giản, nhưng cả đời người tu hành cũng chưa chắc lĩnh hội trọn vẹn. Một người được gọi là lớn, không phải vì họ có thể sai khiến bao nhiêu kẻ, mà vì họ có thể bao dung được bao nhiêu người. Người càng cao, càng phải cúi, bởi nếu không cúi, gió của ngạo mạn sẽ cuốn họ ngã xuống. Có những người khi chưa có gì luôn nói về lòng nhân, về đạo đức, về khiêm cung. Nhưng khi được trao quyền, họ bắt đầu quên mất mình từng là ai. Cái ghế khiến họ lầm tưởng rằng mình cao hơn người khác. Tiếng vỗ tay khiến họ tưởng rằng lời mình là chân lý. Và như thế, họ đánh mất chính mình từng chút một trong sự ngọt ngào của danh vọng. Người có trí khi có quyền sẽ xem đó như cơ hội để gieo phước. Họ dùng quyền để giúp, để nâng đỡ, để mở đường cho người khác được sống yên lành hơn. Họ hiểu rằng quyền chỉ là tạm, nhưng nhân quả là vĩnh viễn. Dùng quyền để hại người là gieo nhân đắng, sớm muộn gì cũng phải tự nếm. Dùng quyền để giúp người là gieo nhân lành, và quả lành ấy sẽ hóa phước cho mình, cho đời sau. Trong kinh, Đức Phật từng kể chuyện một vị vua hiền đức, mỗi khi xét xử đều tự quán chiếu rằng nếu ta là người kia, ta mong điều gì? Chính nhờ tâm ấy mà Ngài không lạm quyền. Ngài hiểu rằng người cầm quyền không khác gì người cầm đuốc đi giữa rừng khô. Một cử động thiếu chánh niệm có thể thiêu rụi cả cánh rừng nhân tâm. Còn có kẻ khi nắm quyền lại như người say. Say vì được tung hôn, say vì người khác sợ hãi, say vì cảm giác mình là trung tâm. Họ không nhận ra rằng cái say ấy là khởi đầu của sa ngã. Người càng được tôn vinh, càng phải biết cúi đầu cảm tạ. Vì nếu không, cái ta sẽ lớn giận, lấn át hết phần nhân. Và khi nhân bị mất, quyền chỉ còn là gông xiềng buộc vào nghiệp. Ta hãy nhìn lại, trong đời này có bao nhiêu người từng đổi thay khi có chút quyền trong tay. Từ cách nói năng, ánh mắt, giọng điệu, cho đến cách họ đối xử với người yếu hơn mình. Có người dùng quyền để ép, có người dùng quyền để cứu. Và đó chính là ranh giới giữa người phàm và người có trí. Một người có quyền mà vẫn biết cúi đầu, ấy là người đã hiểu sâu nhân quả. Vì họ biết hôm nay mình ở vị trí trên, nhưng mai này cũng có thể ở dưới. Đời là vô thường, quyền cũng vô thường. Có đó rồi mất đó, chỉ có tâm lành mới theo ta mãi. Trong lời dạy của Phật, quyền lực không phải là tội lỗi, mà là bài thi. Nếu ta dùng nó với tâm thiện, quyền sẽ trở thành phương tiện độ sinh. Nếu ta dùng nó với tâm ác, quyền sẽ thành nghiệp dẫn xuống khổ. Bởi vậy, người biết tu, dù chỉ làm chủ một ngôi nhà, cũng nên học cách dùng quyền ấy bằng trí tuệ và lòng từ. Có lần, một vị thiền sư được mời làm cố vấn cho triều đình. Khi vua hỏi, thầy có thể dạy trẫm cách cai trị thiên hạ không? Sư chỉ mỉm cười nói, muốn trị người, trước hết phải trị tâm mình. Câu ấy đủ thay muôn sách. Vì khi tâm đã an, mọi việc đều thuận. Khi tâm nhiễm ô, mọi quyền lực đều trở nên nguy hiểm. Người có quyền nhưng thiếu tâm, giống như người cầm dao bén trong cơn giận. Họ tưởng mình đang bảo vệ,
nhưng thật ra là đang hại. Còn người có quyền và có trí, họ giống như người cầm đèn trong đêm tối, soi đường cho bao kẻ lạc lối. Ánh sáng ấy không làm ai chói mắt, mà khiến người khác thấy rõ lối về. Đức Phật từng dạy các vị vua và tướng lĩnh: hãy xem dân như con, xem kẻ hầu như bạn, xem cả những kẻ chống đối như người giúp mình tu nhẫn nhục. Người nào làm được như thế thì quyền không còn là lửa mà là ánh sáng. Có một điều lạ lùng là càng nắm quyền lâu, người ta càng sợ mất quyền. Sự sợ hãi ấy khiến họ nghi kỵ, khiến lòng họ không yên. Họ càng giữ càng khổ. Trong khi người có trí thì ngược lại, họ không bám vào quyền, nên dù mất họ vẫn tự tại. Bởi họ hiểu quyền là duyên, hết duyên thì buông. Nhìn cách một người cư xử khi có quyền, ta biết ngay tâm họ rộng hay hẹp, sáng hay mờ. Nếu có quyền mà vẫn biết thương người, ấy là người có căn lành sâu dày. Nếu có quyền mà khinh người, ấy là người đang tự gieo nhân khổ cho mình. Trong đạo Phật có một hình ảnh rất đẹp. Khi cây vươn cao, cành nó lại cúi xuống. Cây càng cho nhiều quả, càng trĩu mình về đất. Cũng vậy, người càng ở vị trí cao, càng nên học cúi đầu, học lắng nghe, học từ bi. Vì chính lúc ta cúi xuống là lúc ta lớn lên trong tâm hồn. Còn những ai dùng quyền để đẹp, để phán xét, để khiến người khác đau, thì sớm muộn cũng phải chịu cái quả của khổ. Nhân quả không thiên vị ai, dù là vua hay dân. Nếu gieo nhân ác, quả khổ sẽ đến đúng lúc, đúng nơi. Người có trí biết sợ điều ấy, nên khi có quyền, họ càng cẩn trọng, càng khiêm hạ. Có người hỏi tôi: làm sao để biết một người có tâm thiện thật sự? Tôi hãy nhìn họ khi họ có thể làm tổn thương người khác mà họ không làm, đó là tâm từ. Hãy nhìn họ khi họ có thể dành hết phần tốt về mình mà họ vẫn chia sẻ, đó là trí tuệ. Thật ra, quyền chỉ là tạm gửi, chẳng có gì thuộc về ta. Khi ta ra đi, mọi chức tước, danh vọng đều tan như sương mai. Cái còn lại chỉ là nghiệp, là dấu ấn của từng việc ta đã làm khi có quyền trong tay. Người biết vậy, tự nhiên sẽ hành xử bằng từ tâm, bằng hiểu biết. Nếu ai đó hôm nay ở trên cao, xin nhớ một điều: chính cái ghế mà bạn đang ngồi đã từng có người khác ngồi, và mai sau sẽ có người khác thay. Nhưng điều không ai có thể thay được là cách bạn dùng quyền ấy, dùng để thương hay dùng để hại. Điều ấy thuộc về bạn, và chỉ bạn chịu trách nhiệm với nhân quả của mình. Bởi vậy, người càng cao càng nên học cúi đầu, cúi để thấy người, cúi để giữ tâm, cúi để không quên rằng mình cũng từng nhỏ bé. Và chính khi biết cúi, ta không còn sợ bị gió đời quật ngã, vì rễ tâm đã ăn sâu vào đất. Hãy nhớ, quyền là lửa. Người có tâm sáng thì dùng lửa để nấu chín tình thương. Người có tâm tối thì dùng lửa để đốt rụi lòng nhân. Và trong cái thế gian vô thường này, chỉ có người biết giữ lửa bằng lòng từ mới có thể an nhiên bước đi giữa muôn điều biến động. 8. Có khi ta chẳng cần nghe ai nói, chỉ cần nhìn vào đôi mắt họ là đủ biết tất cả. Ánh mắt không biết nói dối, lời nói có thể che đậy, nụ cười có thể giả tạo, nhưng ánh mắt thì không. Nó là tấm gương phản chiếu thực nhất của tâm hồn, là nơi bộc lộ những điều mà miệng chẳng thể thốt ra. Có người cười rất tươi, nhưng trong mắt lại lạnh lẽo như sương khuya. Có người lặng im chẳng nói, nhưng trong ánh mắt họ lại có cả bầu trời bình yên. Có người nhìn ta mà ta thấy trong đó đầy tính toán, đầy toan nghiệt của đời. Cũng có người nhìn ta mà ta thấy trong đó là một vầng trăng sáng, nhẹ nhàng, không vướng bụi trần. Đức Phật dạy rằng người tu học cần nhìn bằng tâm, không bằng mắt. Vì đôi mắt chỉ thấy hình, còn tâm mới thấy thật. Mắt nhìn được sắc, nhưng tâm mới biết được thiện ác. Có những điều mắt cho là đẹp, nhưng tâm lại biết rằng nó đang khổ. Cũng có những điều mắt tưởng là xấu, mà tâm thấy trong đó chứa cả một trời thiện lành. Ánh mắt của một người là cửa sổ của tâm. Khi tâm yên, ánh mắt dịu. Khi tâm động, ánh mắt lây. Khi tâm hận, ánh mắt sắc. Khi tâm thương, ánh mắt mềm. Không cần nói một lời, chỉ cần gặp gỡ trong khoảnh khắc, ta có thể cảm nhận được họ đang sống trong bình an hay đang gồng mình giữa bão tố. Tôi từng gặp một cụ già bán hương trước cổng chùa. Cụ không nói nhiều,
chỉ mỉm cười và nhìn khách bằng ánh mắt hiền như khói sương. Ánh mắt ấy khiến lòng người dịu xuống, như thể bao muộn phiền cũng tan theo mùi hương nhẹ. Sao cụ vẫn vui, dù ngồi cả ngày giữa nắng gió? Cụ chỉ nói, khi tâm không nóng, nắng cũng hóa mát. Tôi hiểu rằng chính tâm an đã khiến ánh mắt cụ hiền như gió. Cũng có lần tôi gặp một người đang giận dữ. Dù họ im lặng, nhưng ánh mắt họ sắc như dao. Trong đó có lửa, có tổn thương, có sự bức bối không thể thốt thành lời. Lúc ấy tôi không nghe họ nói, nhưng tôi nghe thấy tâm họ đang kêu cứu. Ta vẫn thường quên rằng sự im lặng không có nghĩa là bình yên. Có những im lặng là để tránh bão. Có những im lặng là vì lòng đang đau. Có những im lặng là một tiếng thở dài của tâm đã mỏi. Vì vậy, người có trí không chỉ nghe lời mà còn lắng nghe bằng tâm. Họ nhìn sâu vào mắt của người khác để hiểu, không để phán xét. Khi nhìn bằng tâm, ta thấy được những điều mà mắt phàm không thấy. Ta thấy được nỗi sợ đằng sau sự hung hăng. Ta thấy được nỗi cô đơn trong sự lạnh lùng. Ta thấy được khát khao yêu thương trong ánh mắt tưởng chừng vô cảm. Trong kinh, Phật từng nói, hãy nhìn chúng sinh bằng con mắt từ bi. Nghĩa là nhìn bằng tâm yêu thương, không bằng ý niệm phân biệt. Khi ta nhìn ai đó mà trong lòng có thương, ánh nhìn của ta cũng hóa thành một dòng năng lượng lành. Ánh mắt ấy không khiến người khác sợ, mà khiến họ cảm thấy được chấp nhận, được thấu hiểu. Và chỉ khi ấy, mọi bức tường giữa người với người mới có thể tan chảy. Người tu học Phật cần tập lặng để thấy. Thấy không phải bằng con ngươi, mà bằng tâm quán chiếu. Vì đôi mắt có thể bị lừa, nhưng tâm thì không. Mắt thấy người cười, nhưng tâm biết rằng họ đang khổ. Mắt thấy người giận, nhưng tâm hiểu rằng họ đang sợ. Mắt thấy người im, nhưng tâm nhận ra rằng họ đang muốn được lắng nghe. Ánh mắt là nơi linh thiêng nhất của con người, vì nó không chỉ để nhìn ra ngoài, mà còn để soi vào trong. Có những người càng tu lâu, ánh mắt họ càng sáng, nhưng không phải là thứ sáng chói lọi, mà là ánh sáng hiền, trầm, sâu, khiến người đối diện cảm thấy an. Ánh sáng ấy không phải đến từ trí tuệ đọc trong sách, mà từ sự hiểu biết trong từng trải nghiệm đời, từ việc đã từng khổ, từng ngộ, từng buông. Một vị thiền sư từng nói, muốn biết tâm ai có sáng hay không, chỉ cần nhìn vào mắt họ khi họ im lặng. Vì khi lời dừng, tâm hiện. Khi miệng còn nói, người ta vẫn có thể chê. Nhưng khi lặng, tâm sẽ tự phơi bày. Trong ánh mắt ấy, người có tu sẽ hiện ra sự trong suốt, không còn nhiễm bụi của sân si. Còn người chưa đủ tu, ánh mắt sẽ vẫn phập phồng bởi những cơn sóng của tham và sợ. Ta vẫn hay nói rằng muốn hiểu người, hãy nghe họ nói. Nhưng người có trí lại không chỉ nghe, mà còn nhìn và cảm. Họ nhìn bằng tâm để thấy rằng mọi người đều đang khổ theo cách riêng của mình. Có người giấu nỗi buồn sau nụ cười, có người che vết thương dưới lớp vỏ mạnh mẽ. Và ánh mắt là nơi không thể giấu được. Những người hiền lành thường có ánh mắt trong. Ánh mắt ấy không sắc bén, không soi xét, chỉ lặng như hồ nước sớm mai. Ai nhìn vào cũng thấy bóng mình. Người có tâm an, nhìn ai cũng hiền. Người có tâm loạn, nhìn ai cũng đáng sợ. Bởi thật ra, ta không nhìn người khác bằng mắt, mà bằng tâm mình. Nếu tâm ta đục, mọi thứ ngoài kia cũng đục. Nếu tâm ta sáng, cả thế gian cũng sáng theo. Có một lần, một vị sa di hỏi thầy, thưa thầy, làm sao con biết người nào có tâm tốt thật sự? Vị thầy mỉm cười, hãy nhìn họ khi họ không nói gì. Vì khi miệng im, chỉ còn ánh mắt giao nhau, đó là lúc tâm được phơi bày chân thật nhất. Người có tâm thiện, ánh mắt họ luôn biết cười. Không phải cười bằng môi, mà bằng sự bình an bên trong. Trong cuộc đời, chúng ta thường quá bận rộn để quan sát sâu. Chúng ta nghe lời, nhìn dáng, đoán lòng, nhưng ít khi dừng lại để thấy thật. Đôi mắt thấy thân, nhưng tâm mới thấy người. Nếu tập nhìn bằng tâm, ta sẽ ít oán trách hơn, ít ghét bỏ hơn. Vì khi thấy được gốc khổ trong mắt người, ta chỉ còn thương, không còn giận. Phật dạy, người trí không nhìn lỗi người khác, chỉ nhìn xem lòng mình có đang bình yên hay không. Khi ta thấy ai đó với ánh mắt giận dữ, hãy hỏi lại, phải chăng trong ta cũng đang có giận? Khi ta thấy ai đó đáng ghét, hãy soi lại,
có phải ta đang soi chiếu chính phần mình chưa hiểu? Nhìn như thế, ta sẽ học được cách thương và buông. Ánh mắt là dòng sông giữa hai tâm hồn. Nếu một bên tĩnh, bên kia sẽ soi thấy mình. Nhưng nếu một bên động, cả mặt nước sẽ vỡ ra, chẳng ai thấy rõ ai. Cho nên, người tu cần học cách lặng, để khi nhìn, ánh mắt không còn mang ý định, chỉ còn mang từ tâm. Người có tu không nhìn người khác bằng sự soi xét, mà bằng lòng thương. Ánh mắt họ là cửa của từ bi, đi đến đâu cũng hóa giải lạnh lẽo. Có người nói, chỉ cần gặp một ánh mắt hiền lành, cả ngày ta cũng thấy ấm. Bởi năng lượng của một ánh nhìn an tĩnh có thể làm tan bao mệt mỏi. Nếu có một ngày con cảm thấy thế gian quá ồn, hãy tập nhìn bằng tâm. Nhìn hoa để thấy sự vô thường, nhìn người để thấy nhân duyên, nhìn lại mình để thấy những điều còn cần buông. Khi tâm đã sáng, ánh mắt cũng sáng theo. Và khi ánh mắt sáng, thế giới quanh con cũng không còn tối nữa. Hãy nhớ, ánh mắt không nói dối. Người tu học Phật đừng vội tin vào lời, hãy cảm bằng tâm. Vì đôi mắt chỉ thấy hình, còn tâm thấy thật. Khi nhìn bằng tâm, con sẽ thấy rằng chẳng ai thật xấu, chỉ là họ chưa đủ sáng để thấy mình. Và cũng chẳng ai thật tốt mãi, nếu họ không nuôi dưỡng ánh sáng trong tâm mỗi ngày. Cuối cùng, hãy tập nhìn người khác như cách Phật nhìn chúng sinh, không bằng phán xét mà bằng thương yêu. Hãy để ánh mắt mình là nơi người khác có thể soi thấy an lành, chứ không phải sợ hãi. Vì một ánh nhìn hiểu và thương có khi còn cứu được một tâm hồn đang lạc lối. Và đó chính là điều nhiệm màu nhất trong tu học. Tu để ánh mắt mình biết mỉm cười với cuộc đời. 9. Có một điều lạ trong đời. Khi ta ở giữa đám đông, ai cũng muốn tỏ ra tốt đẹp, ai cũng muốn được khen ngợi và công nhận. Nhưng khi ta chỉ còn lại một mình, không ai quan sát, không ai nhắc nhở, khi ấy con người thật mới bắt đầu lộ ra. Cổ nhân nói, khi không ai nhìn, đó là lúc nhân cách bộc lộ rõ nhất. Vì chẳng còn sợ mất mặt, chẳng còn cần che đậy. Người tu học Phật phải học cách sống sao cho khi ở một mình vẫn ngay thẳng, vẫn hiền lành, vẫn giữ tâm trong sáng. Khi không ai quan sát, con người trở về nguyên hình của nghiệp mình. Nghiệp không phải chỉ là những việc lớn lao đã làm, mà còn là thói quen nhỏ, lặp lại trong âm thầm. Có người trước mặt người khác thì nói lời từ bi, nhưng sau lưng lại gieo hạt oán hận. Có người miệng niệm Phật rất giỏi, nhưng khi không ai thấy, lại buông lời sân hận với người thân. Có người cho rằng tu là ở chùa, là lễ bái, nhưng thật ra tu chính là khi ta sống một mình mà vẫn giữ lòng ngay, lời thật, ý trong. Phật dạy, giới là giữ tâm trước mọi việc nhỏ. Không phải chỉ khi làm việc lớn mới cần giới, mà là trong từng hành động bé nhỏ nhất cũng có thể biểu lộ đạo tâm. Khi nhặt một cọng rác, khi nói một câu với ai đó, khi nhìn một ánh mắt không thiện cảm, tất cả đều là cơ hội để ta thấy tâm mình đang ở đâu. Người giữ giới không phải vì sợ phạm, mà vì hiểu giới là ánh đèn soi đường, để tâm khỏi rơi vào tối tăm. Có một lần, một vị đệ tử hỏi Đức Phật rằng: Bạch Thế Tôn, nếu con ở một mình mà không ai thấy, con phạm giới thì có tội không? Đức Phật đáp rằng: Tội không nằm ở chỗ ai thấy hay không, mà nằm ở việc con có tự thấy mình hay không. Vì con có thể trốn cả thế gian, nhưng không thể trốn được nghiệp và tâm. Tâm con biết, vũ trụ cũng biết. Mọi hành động, dù nhỏ như sợi tóc, cũng để lại dấu ấn. Cho nên, người tu học không phải sợ bị thấy, mà sợ chính mình không đủ sáng để thấy. Khi một người vẫn thiện lương, dù chẳng ai biết, đó là người đã tu trong đời thường. Bởi tu không phải là làm điều tốt cho người khác xem, mà là giữ lòng sáng để không hổ thẹn với chính mình. Có người làm việc thiện, nhưng lại mong người đời khen. Có người cho đi, nhưng lại chờ được trả ơn. Đó không phải là tu, đó là đổi chác. Còn người thật sự có đạo tâm, họ làm điều tốt trong thinh lặng, giống như hoa lan nở trong rừng, chẳng cần ai khen vẫn tỏa hương. Trong kinh có kể, một người đàn ông giàu có thường đem thức ăn bố thí cho người nghèo. Ai cũng khen ông là bậc đại thiện nhân. Một hôm, ông thấy một vị sư già đến khất thực trong mưa. Ông cho thức ăn và nói: Hôm nay con đã làm phước. Vị sư mỉm cười: Nếu hôm nay không ai thấy con làm, con có còn vui chăng?
Người đàn ông im lặng. Vị sư nói tiếp: nếu con làm thiện để được thấy, đó là công, không phải đức. Còn làm thiện mà không cần ai biết, đó là phước của tâm. Từ đó, ông bắt đầu bố thí âm thầm. Và ông nói rằng kỳ diệu thay, khi ta làm mà không ai biết, tâm lại nhẹ như gió. Giữ giới thật ra là giữ tâm, giữ cho nó không trôi theo những điều nhỏ mà mất sáng. Một lời nói dối dù nhỏ cũng là đục trong dòng tâm. Một hành động vụng vì tham dù ít cũng là vết bụi trên gương sáng. Người trí không sợ lỗi lớn mà sợ lỗi nhỏ, vì lỗi nhỏ tích lại lâu, ngày sẽ thành nghiệp lớn. Cho nên Phật dạy, người có trí tuệ không chờ ai nhìn mới giữ mình. Họ tự biết mình là người gác cửa cho tâm. Có những lúc trong đêm tối không ai thấy, ta có thể dễ dãi với bản thân, nghĩ rằng một việc xấu nhỏ chẳng sao, một ý nghĩ sân nhỏ chẳng hại ai. Nhưng thật ra chính những điều đó là hạt giống gieo vào dòng nghiệp. Mỗi khi ta buông lung, tâm sẽ mất sức. Mỗi khi ta giữ lại, tâm sẽ sáng hơn. Giới không phải là gò bó, mà là tự trọng trong sáng suốt. Người giữ giới không thấy mình bị ép, mà thấy mình được bảo vệ khỏi những điều khiến tâm rối loạn. Hãy nhìn một người khi họ ở một mình, họ sống ra sao, đó là phẩm hạnh thật của họ. Có người chỉ sạch sẽ, đoan trang khi ra ngoài, nhưng về nhà lại buông thả, lời nói thô tục, tâm ý tán loạn. Có người ra ngoài im lặng, trong nhà cũng im lặng, không vì ai mà thay đổi. Người như thế là người có giới, có định. Không phải định ở thân, mà định ở tâm. Phật dạy rằng một người thật sự tu là người sống thế nào? Khi không ai nhìn, vẫn giữ tâm an như khi trước chưa tăng. Con không thể giữ giới nghiêm ngặt như các vị tỳ kheo, vậy có tu được không? Phật nói giữ giới không chỉ là hình thức, mà là sự tỉnh thức trong từng việc. Khi con sắp nổi giận mà biết dừng, đó là giới. Khi con sắp nói lời ác mà im lại, đó là giới. Khi con đang nghĩ xấu về ai mà tự biết hít sâu và buông, đó là giới. Có một vị cư sĩ từng kể rằng mỗi sáng khi thức dậy, ông đều tự hỏi hôm nay ta có thể sống sao cho không thẹn với chính mình. Chỉ câu hỏi đó đã khiến ông tránh được bao nhiêu điều sai lầm. Vì khi ta sống mà biết có một con mắt tâm đang nhìn, ta sẽ tự khắc giữ mình. Và khi ấy, chẳng cần người khác kiểm soát, ta đã trở thành người tự giữ giới. Người tu Phật không cần cố làm ra vẻ hiền, chỉ cần thật sự hiền trong thâm tâm. Khi một mình mà vẫn biết ngồi yên, biết lắng nghe chính mình, đó là đang tu. Khi không ai khen mà vẫn làm điều tốt, đó là đang hành đạo. Khi không ai trông mà vẫn không lừa dối, đó là đang giữ giới. Giới chính là bức tường giữ cho tâm không rơi vào vực sâu của nghiệp. Trong cuộc đời, nhiều người tưởng rằng danh tiếng, địa vị là thước đo nhân cách. Nhưng thật ra, nhân cách được đo ở những giây phút không ai chứng kiến. Một người có thể diễn rất giỏi trước mặt thiên hạ, nhưng không thể giả khi chỉ có mình với chính mình. Cái tâm lúc ấy là thật nhất. Và Phật dạy, chỉ có cái thật mới có thể giải thoát. Có những bậc chân tu, chẳng ở chùa, chẳng mặc áo cà sa, nhưng sống đời thanh tịnh. Họ giữ lời, giữ lòng, giữ việc dù chẳng ai thấy. Họ lặng lẽ làm phước, không nói với ai. Họ xem mọi việc thiện như hơi thở, tự nhiên mà không cần phô trương. Đó mới là đạo giữa đời. Vì tu không phải để ai tán thán, mà là để tâm được an, để đêm nằm xuống không hổ thẹn. Khi không ai nhìn, hãy nhớ rằng Phật vẫn nhìn. Không phải nhìn bằng mắt, mà bằng trí tuệ của nhân quả. Mọi ý niệm dù khởi lên trong một khoảnh khắc cũng đã gieo thành hạt. Hạt ấy sẽ nảy mầm trong dòng đời, trả về đúng người đã gieo. Cho nên, người có trí chẳng cần sợ bị ai thấy, chỉ sợ mình không đủ tỉnh để nhận ra hạt giống đang gieo là gì. Vì vậy, khi sống một mình, hãy giữ tâm trong sáng như khi ngồi trước bàn Phật. Khi nói, hãy nói như đang nói giữa chư tăng. Khi nghĩ, hãy nghĩ như đang nghe chính mình tụng kinh. Làm được như thế, thì dù ở đâu, dù giữa chợ hay giữa rừng, con vẫn là người đang tu. Đời sống có lúc đông người, có lúc cô đơn. Nhưng chính khi cô đơn, ta mới thật sự được thử. Người không tu, khi cô đơn thì thả trôi. Người đang tu, khi cô đơn thì tỉnh lại. Vì trong cô tịch, Phật tánh hiển lộ rõ nhất.
Nếu một ngày nào đó con thấy chẳng còn ai bên cạnh, hãy hỏi mình, tâm ta có còn sáng không? Nếu câu trả lời là có, thì dù một mình, con vẫn đang ở trong đạo. Vì người có đạo không cần khán giả, chỉ cần có lòng chân thật. Và khi sống được như thế, ánh sáng của giới, của trí tuệ sẽ tự tỏa ra như ngọn đèn giữa đêm, không cần ai thấy, vẫn soi sáng được chính mình. 10. Có những con người, trong từng hành động cho đi của họ, ta cảm nhận được một thứ ánh sáng rất lạ. Đó là không chói, không phô, mà dịu dàng như ngọn đèn dầu giữa đêm tối. Họ giúp ai đó rồi im lặng quay đi. Họ làm điều tốt mà chẳng cần ai biết đến. Họ thương mà chẳng cần người kia phải hiểu. Chính sự âm thầm ấy lại khiến tình thương của họ trở nên cao quý, như một giọt nước mưa rơi xuống đất, chẳng cần khoe mình, nhưng vẫn làm mát cả một góc trời. Người đời thường nghĩ cho đi là mất mát, nhưng người hiểu đạo lại biết cho đi là được thêm. Khi ta mở lòng mà trao tặng, dù chỉ là một nụ cười, một cái nhìn thiện lành, một sự lắng nghe chân thành, thì ấy đã là gieo một hạt giống phước lành vào vũ trụ. Còn khi ta toan tính, mong nhận lại, thì dù cho đi vật chất nhiều bao nhiêu, lòng ta vẫn nghèo. Phật dạy, bố thí không nằm ở vật mà ở tâm. Có người nghèo nhưng lại giàu lòng thương. Có người giàu nhưng chẳng dám chia sẻ dù chỉ một giọt nước. Tâm như thế làm sao an được? Người thật sự thương, họ không nói nhiều, họ chỉ lặng lẽ làm. Như người mẹ bao năm dãi nắng dầm mưa, chẳng cần con phải cảm ơn, chỉ mong con được ấm. Như người cha lặng lẽ thức đêm chờ con về, chẳng nói lời nào, chỉ khẽ thở dài khi nghe tiếng cửa khép. Tình thương ấy không ồn ào mà sâu đến tận xương. Cổ nhân dạy, người thật tâm thương không nói nhiều, bởi lòng họ quá đầy, chẳng cần lời. Có những người trao đi mà không cần được trả lại. Họ không cho vì muốn được khen, mà vì thấy người khác khổ, lòng mình cũng không yên. Họ hiểu rằng giúp một người là đang gieo duyên lành cho chính mình. Vì trong cõi nhân quả này, chẳng ai giúp ai mà thiệt, cũng chẳng ai nhận mà mắc nợ. Mỗi việc thiện là một nhịp nối tâm linh, giúp đời nhẹ đi một phần khổ. Người biết cho đi không mong báo đáp là người đã chạm đến tâm Phật. Người có tuệ khi giúp ai không kể công, vì họ hiểu rằng công đức không nằm ở chỗ người khác nhớ ơn, mà nằm ở chỗ tâm mình có trong sáng hay không. Khi làm việc thiện mà còn nghĩ tôi là người tốt, thì tâm đã vẫn đục rồi. Giống như nước suối trong, chỉ cần một chút bụi cũng làm đục. Người có trí làm mà không chấp, giúp mà không dự, thương mà không ràng buộc. Họ tự tại như mây bay, đến để mưa rồi đi, chẳng đợi được tán thưởng. Tình thương chân thật không nằm trong vật chất, mà ở chỗ tâm không cầu lợi, không dính mắc. Có những món quà thật nhỏ nhưng chứa cả tấm lòng. Có những lời nói tưởng giản đơn nhưng có thể cứu người khỏi tuyệt vọng. Lại cũng có những cái ôm lặng im mà chứa cả một bầu trời bao dung. Người có tâm thương thật sự không cần phải phô trương, không cần làm ai cảm động. Họ chỉ sống đúng với lòng mình, như dòng sông chảy, không vì ai mà cạn, không vì ai mà đầy. Khi một người biết yêu thương mà không sở hữu, biết cho đi mà không giữ lại, thì họ đã vượt qua bản ngã. Vì bản ngã luôn muốn có, còn tình thương thì chỉ muốn trao. Một bông hoa khi tỏa hương không chọn người ngửi, ánh mặt trời khi soi sáng không chọn nơi chiếu. Cũng như vậy, người có tâm thương chân thật, họ cho đi không điều kiện. Họ không xét ai đáng hay không đáng, họ chỉ làm vì đó là điều nên làm. Chính điều ấy làm họ trở nên tự do. Trong cuộc sống, ta sẽ thấy nhiều kiểu cho đi. Có người cho để được tiếng tốt, có người cho vì muốn chứng tỏ mình, có người cho vì thương thật lòng, và cũng có người chẳng bao giờ cho vì sợ mất. Nhưng cuối cùng, ai mới là người được bình an? Là người biết rằng cho đi chẳng làm mình nghèo, mà làm tâm mình rộng thêm. Người biết thương không tính toán, nên chẳng khổ vì được và mất. Người ấy sống nhẹ như gió, an như mây, tự tại như sen nở trong bùn mà không nhiễm. Phật từng dạy, người cho đi vật chất thì phước hữu lậu, người cho đi sự hiểu biết thì phước vô lượng. Nhưng cao hơn cả là người cho đi lòng từ, vì lòng từ không cạn.
một nụ cười, một lời an ủi, một tâm niệm thiện, tất cả đều là hạt giống của từ bi. Người sống với tâm từ ở đâu cũng thấy thương, thấy nhẹ, thấy bình an. Còn người thiếu lòng từ, dù có tiền tài danh vọng, lòng vẫn trống rỗng như cốc nước không đáy, đổ bao nhiêu cũng chẳng đầy. Tình thương trong đạo Phật là thương trong tỉnh thức, không dính mắc, không đòi hỏi. Thương mà biết buông, thương mà không làm khổ người, không làm khổ mình. Bởi nếu thương mà khiến người khác phải gánh nặng thì đó không phải tình thương mà là ràng buộc. Nếu thương mà khiến lòng mình bất an thì đó không phải lòng từ mà là luyến ái. Tình thương của người tu là thứ tình không sở hữu, không ràng buộc, chỉ muốn người kia được an, được là chính họ. Có những người cả đời mãi miết đi tìm tình yêu, nhưng quên mất rằng tình yêu không nằm ở nơi khác mà ở ngay trong tâm mình. Khi tâm đầy thương, vạn vật đều đáng quý. Khi tâm khô cằn thì dù có ai yêu mình, lòng vẫn thấy lạnh. Cho nên tình thương không cần tìm, chỉ cần mở lòng ra, sẽ thấy cả thế gian đang thương mình bằng muôn hình vạn trạng, như trong ánh nắng sớm, trong tiếng gió đêm, trong cái nhìn hiền của người lạ. Người thật sự có tâm thương sẽ không dùng lời để chứng minh, mà dùng hành động để thể hiện. Họ sẽ nhẹ nhàng nhường chỗ cho người, sẽ kiên nhẫn nghe khi ai đó than vãn, sẽ biết cúi đầu khi cần và biết nói lời xin lỗi khi sai. Đó là biểu hiện của tình thương đã chín mùi. Vì thương không còn nằm trong cảm xúc mà trở thành cách sống. Khi một người biết cho đi, họ đã hóa giải được nghiệp của chính mình. Vì nghiệp vốn sinh từ ích kỷ, từ tham và sân. Cho đi là con đường ngược lại, là cách gột sạch những dấu vết của ngã chấp. Mỗi lần mở lòng ra là mỗi lần ta phá được một lớp vỏ cứng trong tâm. Và khi tâm càng rộng, khổ đau càng tan. Người biết cho đi không nghèo đi, mà chỉ giàu thêm, là giàu phước, giàu niềm vui, giàu an lạc. Cho nên nếu có thể, hãy tập thương như mặt trời, chỉ biết tỏa sáng, không cần ai nhớ ơn. Hãy tập cho như dòng sông, cứ chảy mãi, chẳng cần ai ca ngợi. Hãy tập giúp người mà không tính toán, thương người mà không đòi đáp lại. Vì đó là con đường của người trí, là hạnh của người tu, là bản tâm của bậc Bồ Tát giữa đời thường. Và khi ta đã biết yêu thương và cho đi như thế, ta sẽ không còn sợ mất, không còn sợ bị phản bội, không còn sợ cô đơn. Bởi trong từng hơi thở, ta đã thấy mình tràn đầy. Trong từng hành động, ta đã thấy Phật trong tâm. Cho nên, tình thương chân thật là nơi kết thúc mọi khổ đau. Vì khi tâm đầy thương, chẳng còn chỗ cho hận, chẳng còn chỗ cho sợ, chẳng còn chỗ cho ta và người. Chỉ còn một niềm bình yên, như tiếng chuông chùa ngân mãi trong lòng thế gian. Khi đi qua 10 cách nhìn, ta nhận ra rằng điều quý giá nhất không phải là biết ai thật ai giả, mà là nhận ra chính mình trong từng phản chiếu. Cuộc đời giống như tấm gương lớn, ta nhìn người, nhưng kỳ thực là đang soi lại tâm mình. Thấy ai tham, ta học cách biết đủ. Thấy ai sân, ta học cách nhẫn. Thấy ai giả dối, ta học cách sống thật. Mỗi lần nhận ra lỗi của người là một cơ hội để quay về sửa mình. 10 cách nhìn không phải để xét đoán, mà là để khai mở trí tuệ. Khi ta nhìn người bằng mắt, ta chỉ thấy hình. Khi ta nhìn người bằng tâm, ta thấy nhân. Bởi mắt thấy cái hiện, tâm thấy cái ẩn. Người tu học Phật phải tập nhìn sâu như thế, để không bị mê mờ bởi vẻ ngoài, cũng không vướng bận bởi phán xét. Vì mỗi người đều đang gánh nghiệp riêng. Có những điều họ làm không phải vì ác tâm, mà vì họ chưa đủ sáng. Nếu ta hiểu được điều đó, lòng sẽ nhẹ như mây, thương được cả người từng làm mình tổn thương. Khi ta nhìn thấu người, cũng là lúc ta học được cách thương. Thương trong sáng suốt, không mù quáng. Thương mà không chấp, không dính. Thương như ánh nắng buổi sớm, không chọn nơi chiếu, chỉ lan tỏa nhẹ nhàng khắp nơi. Có người sống cả đời trong phán xét, nên tâm lúc nào cũng động. Còn người biết nhìn bằng trí tuệ, sẽ thấy mọi sự chỉ là nhân quả đang vận hành. Khi hiểu vậy, chẳng còn trách ai, chỉ còn biết tu tập để nghiệp mình nhẹ dần, tâm mình sáng dần. Trong đời, nếu giữ được ánh mắt từ bi và tâm trí sáng suốt, thì dù ai thật hay giả, ta vẫn không khổ. Bởi khổ không đến từ người khác,
mà từ chính sự dính mắc của ta với họ. Khi ai đó làm ta tổn thương, nếu ta biết dừng lại và quán chiếu, ta sẽ thấy người ấy chỉ là tấm gương giúp mình học bài học về buông xả. Khi ai đó phản bội, ta học được bài học về vô thường. Khi ai đó thương ta, ta học được bài học về cảm ơn. Tất cả đều là nhân duyên giúp ta trưởng thành trong tâm linh. Người học đạo không cần tìm sự công bằng ở đời, mà tìm sự bình an trong tâm. Vì công bằng của thế gian luôn đổi thay, nhưng bình an thì chỉ có một con đường là hiểu và thương. Khi hiểu, ta không trách. Khi thương, ta không hận. Khi cả hai cùng có mặt, ta bước ra khỏi vòng khổ. Đó chính là trí tuệ. Cuộc sống chẳng ai tránh khỏi gặp người hai mặt, lòng dạ khó lường. Nhưng nếu tâm ta vững như núi, thì gió đời cũng chỉ là thoáng qua. Nếu tâm ta như mặt hồ phẳng lặng, thì dù ai ném đá, sóng cũng chỉ dậy lên đôi chút, rồi lại yên. Người tu không sợ thế gian đổi thay, chỉ sợ lòng mình không đủ sáng. Cho nên, hãy giữ ánh mắt nhìn đời bằng lòng từ, và giữ trái tim đủ bao dung để hiểu rằng mỗi người đều đang học cách tỉnh thức theo cách riêng của họ. Thế gian vốn chẳng cần ta đi đo người khác, chỉ cần ta tự soi mình. Vì khi tâm đủ sáng, tự nhiên ta thấy được lòng người mà không cần phải tìm. Khi trí đủ tuệ, tự nhiên ta biết ai thật ai giả mà không cần phải hỏi. Còn khi lòng ta còn nhiễu, thì dù người tốt đến đâu, ta cũng sẽ thấy sai. Cho nên, hành trình nhìn người rốt cuộc vẫn là hành trình nhìn lại chính mình. Nếu trong những lời dạy này, bạn cảm thấy lòng mình tỉnh lại đôi phần, xin hãy giữ lấy phút lặng ấy như một món quà. Vì sự tỉnh là nền của trí, trí là gốc của thương. Từ nơi tĩnh tâm, ta có thể thấy rõ đường, rõ người, rõ chính mình. Và từ nơi hiểu biết ấy, tình thương nảy nở, khổ đau tự tan. Nếu bạn cảm thấy những lời này mang đến một chút sáng trong tâm, xin hãy cùng tôi bước tiếp con đường này. Hãy đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để cùng nhau học, cùng nhau tu, cùng nhau nhìn đời bằng ánh sáng của hiểu biết và lòng từ. Vì chỉ khi cùng nhau tỉnh thức, thế gian mới bớt khổ. Chỉ khi cùng nhau thương, nhân gian mới bớt lạnh. Và chỉ khi cùng nhau sống với tâm Phật, cuộc đời này mới thật sự có ý nghĩa.